지난주에 집회 마치고 좀 못다 드린 말씀이 있어서 이어서 말씀드리겠습니다. Sau khi kết thúc đợt hội thảo Kinh Thánh vào tuần trước thì cũng có những lời bài giảng thầy chưa chia sẻ được. Vì thế nên ngày hôm nay thầy sẽ chia sẻ nối tiếp nội dung đó. 새로 구원받은 분들을 위해서 중요한 내용을 말씀드리겠습니다. Thầy sẽ chia sẻ nội dung quan trọng dành cho những người mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님, 저희들에게 하나님의 사랑을 깨닫게 해주심을 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương đã cho chúng con có thể nhận biết được tình yêu thương này. 주님의 말씀이 우리 마음에 심겨서 우리의 영혼을 구원하셨습니다. Chúa đã gieo lời của Chúa vào trong tấm lòng của chúng con và cứu vớt linh hồn này của chúng con. 또 그 말씀이 계속 우리 마음 가운데 역사하여 우리 마음에 많은 열매를 맺힐 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin lời của Chúa đó liên tục làm việc ở trong chúng con để trong tấm lòng của chúng con có thể liên tục sinh ra được những trái. 우리가 받은 구원이 얼마나 귀한 것인지 알게 해주시기 원합니다. Xin Chúa Ngài cho chúng con nhận biết được rằng sự cứu rỗi mà chúng con đã nhận được là quý giá dường bao. 또 우리가 구원받은 자로서 어떻게 살아가야 할지 알려주시옵소서. Và nguyện xin Chúa cũng cho chúng con biết chúng con phải sống như thế nào với tư cách là người đã nhận được sự cứu rỗi. 이제 새롭게 거듭난 사람답게 새로운 삶을 살기를 원합니다. Bây giờ chúng con mong muốn có thể sống một đời sống mới, ra dáng một người đã được tái sinh. 이번에 구원받은 모든 분들이 또 하나님의 교회에 심겨져서 성장할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho tất cả những người nhận được sự cứu rỗi trong lần này có thể được gieo vào trong hội thánh và lời của Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 골로새서 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Cô-lô-se. 골로새서 Sách Cô-lô-se à? 1장입니다. Đoạn 1 à? 골로새서 1장 Cô-lô-se đoạn 1 à? 6절입니다. Câu 6 à? 이 복음이 이미 너희에게 이름에 너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 너희 중에서와 같이 또한 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. Tin lành này đang kết quả và phát triển trên khắp thế giới cũng như giữa anh em từ ngày anh em đã nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Chúa Trời. 예, 오늘 이 말씀을 중심으로 좀 중요한 내용을 말씀드리겠습니다. Ngày hôm nay thầy sẽ chia sẻ nội dung quan trọng dựa trên nội dung trọng tâm là câu Kinh Thánh này ạ. 우리가 복음을 듣고 구원을 받습니다. Chúng ta đã được nghe tin lành và nhận được sự cứu rỗi ạ. 이 복음이라는 것은 예수님께서 우리를 위해서 해주신 중요한 사실을 말하는 것이죠. Tin lành ở đây là nói về sự thật quan trọng mà Đấng Christ Giêsu đã làm vì chúng ta, đúng không ạ? 자, 요한계시록에 이런 말씀이 Ở 있습니다. trong sách Kinh Thánh Khải Huyền có câu như thế này ạ. 우리를 사랑하사 그의 피로 우리 죄에서 우리를 해방하시고. Đấng yêu thương chúng ta đã lấy huyết mình giải thoát chúng ta khỏi tội lỗi. 그 성경 못 찾으신 분들은 앞에 보시면 됩니다. Những anh chị em nào mà chưa tìm được Kinh Thánh mình nhìn ở trên màn hình phía trước là được ạ. 자, 우리를 사랑하셔서 우리를 구원해 주셨죠. Ngài đã yêu thương chúng ta và đã cứu vớt chúng ta, đúng không ạ? 구원을 받기 위해서는 이 피가 필요한 겁니다. Để có thể nhận được sự cứu rỗi thì cần phải có huyết, có máu ạ. 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. Vì chính huyết là sinh mạng nên mới chuộc tội được. 우리를 죄에서 해방시켜 주셨습니다. Chúa đã giải phóng chúng ta khỏi tội lỗi ạ. 그래서 우리가 자유의 몸이 되는 거예요. Bởi vậy nên chúng ta mới trở thành một thân thể tự do ạ. 죄에 대해서 자유로워지고 Mình được trở nên tự do với tội lỗi ạ. 영원한 멸망에서 자유를 얻게 된 겁니다. Và mình đã có được cái sự tự do khỏi với sự hủy diệt ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 이것이 복음의 내용입니다. Đây chính là nội dung của tin lành ạ. 이 구원이라는 것을 다른 말로는 죄사함이라고 합니다. Sự cứu rỗi có thể dùng bằng từ khác để biểu hiện, đó chính là sự tha tội ạ. 주의 백성에게 그 죄사함으로 말미암는 구원을 알게 하리니. Để dân Ngài nhờ sự tha tội mà biết sự cứu rỗi. 구원은 죄로부터 구원을 받는 것이고. Sự cứu rỗi ở đây là được cứu rỗi khỏi tội lỗi ạ. 그것을 성경에는
죄 용서받았다 이렇게 말하는 겁니다. Và trong Kinh Thánh thì gọi điều này đó chính là được tha tội. 물론 이제 그냥 말로 용서해 준 게 아니죠. Đương nhiên không phải là Chúa chỉ tha thứ bằng lời nói không ạ. 예수님이 피를 흘려서 죄값을 다 치러 주시고 Đức Chúa Giêsu đã đổ huyết xuống và trả giá thay cho mọi tội lỗi rồi ạ. 우리를 구속하셨습니다. Ngài đã cứu chuộc chúng ta. 에베소서에 보면은 우리를 구속하셨다. Ở trong sách Ephesos có nói rằng Ngài đã cứu chuộc chúng ta. 구속이라는 것은 Cứu chuộc, 값을 다 지불하고 풀어줬다 이 말이야. cứu chuộc từ đó có nghĩa là đã trả giá hết cho điều đó và cứu mình ra khỏi đấy ạ, chuộc mình ra khỏi đó ạ. 죄값을 다 치러 주셨습니다. Chúa đã trả giá thay cho giá của tội lỗi chúng ta hết rồi ạ. 합법적으로 죄 용서가 된 거예요. Tội lỗi của chúng ta đã được tha thứ một cách hợp pháp ạ. 하나님은 우리를 용서하셨습니다. Đức Chúa Trời đã tha thứ cho chúng ta. 이 세상에도요, 이 용서하면 죄를 없애주는 그런 제도가 있어요. Ở trên thế gian này cũng có cái luật đó là nếu như tha thứ thì tội lỗi đó sẽ được biến mất ạ, sẽ được xóa bỏ ạ. 이란의 어머니의 용서, 아들을 살해한 살해범이 사형 직전에 그 사형을 맞게 됐습니다. Sự tha thứ của người mẹ Iran ngăn thi hành án tử hình kẻ sát hại con trai ngay trước giờ hành quyết. 그 회교 지역에 있는 국가들은 법이 아주 무섭죠. Luật pháp của quốc gia, những quốc gia ở bên đạo hồi rất là sợ đúng không ạ? 그래서 이 살인한 자는 반드시 사형에 처합니다. 그 Bởi 법입니다. vậy đây là luật của họ, đó là đối với những kẻ giết người thì chắc chắn là sẽ phải bị thi hành án tử ạ. 그런데 그 유가족들이 용서해주면 사형을 면할 수 있어요. Tuy nhiên họ có một điều luật nữa, nếu như mà gia đình của người bị giết, người bị hại mà tha thứ cho kẻ tội phạm đó thì tội lỗi của người này sẽ được người này sẽ không bị thi hành án tử nữa ạ. 여기 사형을 집행하고 있죠. Đây bây giờ là người ta đang tiến hành là 네, thi hành án tử với người này ạ. 그 아들을 잃은 어머니가 그 살해범의 뺨을 탁 때립니다. Nhưng mà người mẹ của nạn nhân đã tát vào mặt của tên tội phạm này ạ. 용서했다는 뜻이에요. Cái đó là mang theo ý nghĩa, đó là nghi thức mang theo ý nghĩa, đó là người này tha thứ cho 그리고 người kia. 두 어머니가 이제 부둥켜 안고 울고 있죠. Và hai người mẹ này đều ôm nhau và khóc đúng không ạ? 한 사람은 살인범의 어머니고, Một người là mẹ của kẻ sát nhân 한 사람은 피해자의 어머니입니다. và một người còn lại là mẹ của nạn nhân 1987년에 vào năm 1987 이 한국에서 비행기를 납치해서 폭파시킨 그 살인범이 있었습니다. đã có một kẻ sát nhân đã cướp máy bay và đã liều bom đánh bom liều chết 거기 타고 있던 269명이 다 사망했습니다. và đã khiến cho cả 269 người ở trên chuyến bay đều đã thiệt mạng 북한에서 ở tại Bắc Hàn 김현이라는 사람이 내려와서 người tên là Kim Hyun Hee đã xuống máy bay 이런 범죄를 저지른 겁니다. người ở trên Bắc Hàn đã xuống Hàn Quốc và đã gây ra 그리고 việc phạm tội này 이 사람은 이제 사형 판결을 받았습니다. người này đã nhận bản án tử hình 예, 그런데요, tuy nhiên 대통령이 이 사람을 사면해 주었어요. tổng thống đã ân xá cho người này 김현이 특별 사면 받았다. Kim Hyun Hee được ân xá đặc biệt. 자, 이런 것을요, 이 상위법이라고 합니다. và 법이 있고요. 그리고 그 법보다 높은 법이 또 있는 거예요. và cái điều này nó được gọi là luật cao hơn luật 대통령은요, 사면을 해줄 수 있는 권한이 있습니다. tổng thống có quyền hạn có thể ân xá cho tù nhân 예, 그리고 이 사람이 지금도 살아 있어요. và bây giờ người này vẫn đang còn sống 예, 사면을 받았습니다. người này đã nhận được ân xá 예, 죄의 삭은 사망이요. vì tiền công của tội lỗi là sự chết. 예, 이게 법이잖아요. Đây chính là luật đúng không ạ? 근데 이거보다 더 높은 법이 Tuy nhiên còn có một luật cao hơn luật này nữa. 생명의 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. Vì chính huyết là sinh mạng nên mới chuộc tội được. 네, 이게 법입니다. 법. Đây chính là luật 그래서 이 하나님은요, 우리의 죄를 합법적으로 용서해 주신 거예요. Tức là Đức Chúa Trời đã tha thứ tội lỗi của chúng ta một cách hợp pháp 우리가 그 복음을 들었습니다. Chúng ta đã được nghe tin lành này 이 복음이 이미 너희에게 이름에 너희가 듣고 참으로 하나님 은혜를 깨달은 날부터 Tin lành này đang kết quả và phát triển trên khắp thế giới cũng như giữa anh em từ ngày anh em đã nghe và hiểu. 구원은요, 듣는 것으로 나는 겁니다. Sự cứu rỗi là đến từ việc mình nghe 그러니까 이게 듣는 게 중요한 거예요. Bởi vậy nên cái việc nghe là quan trọng 이 사람의 신체 기관 중에서
Trong số cơ quan trên cơ thể của con người ạ, 가장 끝까지 남아 있는 기관이 이 귀라고 합니다. người ta nói rằng cái cơ quan còn có thể hoạt động bình thường được cho đến lúc chết, đó chính là đôi 그래서 tai ạ. 병이 이제 중한 병이 걸리면 Khi mà bị bệnh nan y và nằm ở trên giường bệnh ạ, 움직이지도 못하고 lúc đấy người ta không có thể dịch chuyển được nữa ạ. 병원에 누워 있어야 되지 않습니까? Và chẳng phải là sẽ phải nằm ở trên giường bệnh hay sao ạ? 일단 말을 못 하게 돼요. 힘이 없으면. Như vậy lúc này sẽ không có sức để nói ạ. 그리고 눈에 힘이 풀립니다. Và mắt cũng không có sức để mà mở ạ. 그런데요, 주변의 가족들이 어떤 이야기 하는지 다 듣고 있어요. Tuy nhiên ạ, người đó có thể nghe hết những gì mà người thân ở bên cạnh nói ạ. 예, 그런 거 들어보셨어요? Mọi người đã từng bao giờ nghe những 네, chuyện như 그래서 vậy 이 chưa ạ? 병이 낫고 회복이 되면은 Nên 무슨 khi- 말 했는지 다 아는 거예요. Có những cái trường hợp là sau khi khỏi bệnh ạ, khỏe lại thì nói lại là mình biết hết là lúc đấy gia đình nói những cái gì ạ. 그래서 이 병에 걸려서 누워 있는 가족을 놓고 나쁜 말 하면 안 됩니다. Bởi vậy nên là mình không được nói những cái lời không hay, những cái lời không tốt ở bên cạnh người thân gia đình đang có nằm bệnh ở đấy đâu ạ. 다 듣고 있거든요. Bởi vì là người ta cũng đều nghe hết được ạ. 하나님이 이 귀를 끝까지 듣는 것을 끝까지 남겨두신 이유가 있죠. Có lý do mà Đức Chúa Trời để cho đôi tai của chúng ta có thể lắng nghe đến cùng, đó là 구원은요, 복음을 듣는 데서부터 맺히기 때문에 열매가 맺혀지기 đó 때문입니다. là bởi vì sự cứu rỗi là trái sẽ kết được từ việc mình nghe. 그래서 이 죽어가는 사람에게도 우리가 복음을 들려줄 필요가 있어요. Bởi vậy nên chúng ta cũng cần phải cho người đang chết đi được nghe tin lành này ạ. 예, 믿음은 들음에서 나는 겁니다. Bởi vì đức tin đến từ những gì mà người ta nghe ạ. 이 복음을 듣고 깨달은 날이 있습니다. Có ngày mà mình được nghe tin lành và hiểu, nhận biết được tin lành này ạ. 예. 그 날이 있는 겁니다. Chúng ta có ngày đó ạ. 우리가 복음을 들은 날이 있잖아요, 그죠? Chẳng phải là có ngày mà mình đã được nghe tin lành hay sao ạ? 이 괌이라는 미국의 섬이 있습니다. Ở bên Mỹ có một đảo tên là Guam ạ. 예, 이 사람이 요코이라고 하는 사람인데요. Và người này tên là Yoko ạ. 예, 일본인입니다. Người này là người Nhật, quân Nhật ạ. 예, 일본 군인으로 이제 세계 2차 대전에 참전했습니다. Và người này đã tham gia chiến tranh thế giới thứ hai với tư cách là quân Nhật ạ. 근데 이 사람이 괌에서 전쟁을 하고 있는데 Lúc này khi mà người này đang tham gia trận chiến ở tại đảo Guam ạ, 작전을 나갔습니다. và người này đã đi ra để tiến hành thi hành ạ. 그 사이에 전쟁이 딱 끝났어요. Và trong cái lúc mà người này đang thi hành nhiệm vụ thì cái lúc đấy chiến tranh đã kết thúc ạ. 부대로 돌아와 보니까 Và khi mà người này quay trở về tiểu đội của mình ạ, 아무도 없는 거예요. thì lúc đấy thấy ở trong tiểu đội không còn một ai ạ. 막 동료들이 죽어 있습니다. Và còn lại những cái đồng nghiệp nằm ở đó thì đều là những người chết ạ. 부대가 엉망진창이 됐어요. Và cái tiểu đội của người này lúc này đã trở thành một mớ hỗn độn ạ. 공격을 받았구나. Người này suy nghĩ rằng chắc là bây giờ tiểu đội của mình vừa đã bị công kích ạ. 이제 잡히면 죽는다는 생각에 밀림으로 숲속으로 도망갔어요. Và bởi nỗi sợ hãi suy nghĩ rằng nếu như mà bây giờ mình bị bắt thì sẽ bị giết, nên ông đã chạy thẳng vào trong rừng rậm ạ. 그리고 그 숲속에서 28년을 숨어 있었습니다. Và ông đã trốn ở trong rừng rậm đó trong suốt 28 năm ạ. 이게 그 전쟁 참여 당시의 사진이고요. Đây là ảnh chụp lúc mà Yoko tham gia trận chiến ạ. 28년 뒤의 모습입니다. Còn đây là hình ảnh 28 năm sau ạ. 예. 그래서 이 숨어가지고요. Người này đã trốn ở trong rừng ạ. 이런 집을 만들어서 땅 Và- 속에 굴을 만들어서 숨어서 Và đã làm một cái nhà ở trong đất như thế này và trốn ở đây ạ. 28년을 숨어 있었어요. Ông đã trốn suốt 28 năm ở đây ạ. 밤이 되면 내려와서 이제 그 농작물을 가져가고 Đến ban đêm thì ông sẽ đem đồ ăn của mình xuống bên dưới ạ. 또 뭐 짐승들을 훔쳐가지고 잡아먹고 Cũng có lúc là ông bắt động vật để ăn ạ. 그러다가 이제 28년 만에 누군가에 의해서 발각이 된 겁니다. Và sau 28 năm ạ, thì bởi một sự phát hiện của ai đó đã thấy được người này ạ. 복장이 일본 군복이거든요. Và người này đang mặc cái trang phục là trang phục của lính Nhật ạ. 그래서 이 사람을 설득해가지고 이제 본국으로 돌려보냈어요. Sau đó người ta đã thuyết phục người này và gửi người này về cố quốc của mình ạ. 전쟁이 끝났다고 이야기했는데도 안 믿어요. Người ta cứ liên tục nói với người này rằng chiến tranh đã kết thúc rồi, nhưng mà người này vẫn không chịu tin ạ. 이제 잡히면 죽는다 이렇게 생각한 Người này 겁니다. vẫn cứ suy nghĩ rằng là nếu như mà bây giờ bị bắt thì sẽ bị chết ạ. 그래서 전쟁 끝났다는 걸 이제 잘 알려주고 Nhưng mà người ta đã cố gắng để cho người này biết rõ rằng là chiến tranh đã kết thúc ạ. 이제 일본에 가가지고 이제 이야기를 하는 겁니다. Và sau đó người này đã về Nhật Bản và chia sẻ ạ. 만세도 하고. Người này cũng nói là vạn tuế ạ. 자, Một năm ạ. 이 2차 대전이요. 1945년에 끝났습니다. Cuộc chiến tranh thế giới thứ hai đã kết thúc vào năm 1945 ạ.
그런데 요코이가 돌아온 날은요. 1972년이에요. Tuy nhiên ngày mà Yoko quay trở về là năm 1972, vào năm 72 đấy ạ. 우리도 마찬가지죠. Chúng ta cũng tương tự như vậy đúng không ạ? 예수님이 우리 죄를 용서한 날은 ngày 2000년 전입니다. Ngày mà Đức Chúa Giêsu tha thứ cho tội lỗi của chúng ta là cách đây 2000 năm trước rồi ạ. 근데 우리가 깨달은 날은 언제예요? Nhưng mà ngày mà chúng ta nhận biết là khi nào ạ? 예. 전도 집회 때, 그죠? Đó là lúc nghe hội thảo kinh thánh đúng không ạ? 이 날이 있다라는 거예요, 날이. Mình có cái ngày này, cái ngày mà nhận biết ạ. 주님이 나를 위해서 죽으셨다는 것을 깨달은 날. Ngày mà mình nhận biết rằng Chúa đã chết vì mình ạ. 그렇잖아요. 다 있잖아요. Tất cả đều có ngày đó đúng không ạ? 그래서 우리가 교제할 때 몇 월 며칠에 몇 년 몇 월 며칠에 구원받은 누구입니다. 이렇게 소개를 하죠. Bởi vậy nên khi làm chứng mọi người hay thường giới thiệu câu đầu tiên là mình tên là gì và nhận được sự cứu rỗi vào ngày nào, tháng nào, năm nào đúng 그 không ạ? 구원받은 날은 정말 중요한 날이지 Cái 않습니까? ngày mà mình nhận được sự cứu rỗi chẳng phải là ngày rất quan trọng hay sao ạ? 어떤 사람들은요 이렇게 비난하는 사람도 있어요. Cũng có người thì chỉ trích, phê phán như thế này ạ. 야, 저 교회는 나를 중요하게 생각하는. Cái hội thánh kia là cái hội thánh mà coi trọng cái ngày. 날이 중요한 게 아니에요. Quan trọng ở đây không phải là ngày đâu ạ. 구원받은 사실이 중요한 거지. Mà quan trọng đó là cái sự thật là mình đã nhận được sự cứu 우리가 rỗi ạ. 해마다 생일이 되면은 Mỗi năm khi mà đến ngày sinh nhật thể xác của mình ạ, 생일을 축하하죠. người ta sẽ chúc mừng sinh nhật mình đúng không ạ? 그렇죠. 왜 그렇습니까? Tại vì sao mọi người lại chúc mừng ạ? 그 날 자체가 중요한 게 아닙니다. Quan trọng ở đây không phải là mình đang chúc mừng cái ngày ạ, 내가 태어나고 살아가고 있다는 게 생명이 있다는 게 중요하잖아요. mà quan trọng là cái việc mình đã được sinh ra và mình đang sống ở trên đời này ạ. 그래서 생일을 축하하는 겁니다. Bởi vậy nên là mới chúc mừng cái ngày mà mình sinh ra đúng không ạ? 우리도 cái việc mình sinh ra. 구원받은 날이 있어요. Chúng ta cũng có ngày mà nhận được sự cứu rỗi ạ. 그 날 자체가 중요한 건 아니에요. Quan trọng ở đây không phải là cái con số là ngày đấy ạ. 잊어버려도 상관없습니다. Mình quên đi thì cũng không sao ạ. 그러나 내가 확실히 하나님의 복음을 깨닫고 생명을 얻은 그 날은 존재한다는 거죠. Tuy nhiên ạ, điều quan trọng ở đây đó là tồn tại cái ngày mà mình đã thực sự nhận biết ân điển của Chúa và đã nhận được sự cứu rỗi, được sinh lại ạ. 그게 깨달은 날입니다. Cái 깨달은 đó là ngày mà mình đã nhận biết ạ. 깨달은 날. Ngày mình nhận biết ạ. 깨달았다는 말은요, 확실히 알았다는 얘기예요. Nhận biết có nghĩa là mình đã hiểu một cách chắc chắn rõ ràng ạ. 확실히 아는 게 깨달은 거예요. 특별한 Cái 게 việc mà 아닙니다. mình hiểu rõ ràng, hiểu chắc chắn ở đây đó là nhận biết ạ. Nó không phải là cái đặc biệt gì đâu ạ. 깨닫는다고 뭐 뜨거운 게 오고 이러지 않습니다. Không phải là vì mình nhận biết nên là trong mình sẽ có cái điều gì đó nóng bỏng nó trào dâng lên đâu ạ. 깨닫는다고 온 몸에 전기가 통하는 건 아닙니다. Mà cũng không phải là bởi vì mình nhận biết lên toàn bộ cơ thể của mình giống như có một nguồn điện nó đang chạy qua đâu ạ. 확실히 아는 게 깨닫는 거예요. Cái việc mà mình biết chắc chắn đó chính là nhận biết ạ. 이 깨닫는다라는 그 말은요, Trong cái từ nhận biết ạ, 정말 중요한 문제를 알게 됐을 때 깨닫는단 말 쓰죠. người ta sử dụng cái từ nhận biết trong cái trường hợp là khi mà mình thực sự hiểu và nhận biết được cái điều rất quan trọng thì người ta mới sử dụng cái từ nhận biết ạ. 그리고 내가 정말 알고자 하고 찾았던 그 문제에 대한 답을 알게 됐을 때 깨닫는다는 표현을 쓰죠. Và khi mà mình tìm được cái đáp án cho một cái vấn đề mà mình đang tìm kiếm và muốn nhận biết được câu trả lời thì lúc đó người ta sử dụng từ nhận biết ạ. 그게 깨닫는 거예요. Cái đó chính là nhận biết đấy ạ. 어떤 사람이 이제 망고에 대해서 연구를 했습니다. Có người thì đã nghiên cứu về trái xoài ạ. 네? 망고를 먹어본 사람하고 망고에 대해서 연구한 사람하고 다르죠. Giữa người mà nghiên cứu về trái xoài và người đã thực tế ăn trái xoài thì sẽ khác nhau đúng không ạ? 다르죠. Khác đúng không ạ? 망고에 대해서 연구를 많이 했습니다. Người này thì nghiên cứu rất nhiều về trái xoài ạ. 망고의 종류, Nghiên cứu về chủng loại của xoài, 망고를 어디서 재배하고, xoài được sản xuất ở đâu 망고는 어떤 맛이 있고, và xoài có vị gì. 망고에 대해서 잘 알아요. Biết rất rõ về tính chất của quả xoài ạ. 많은 말을 할 수 있습니다. Và người này có thể nói rất nhiều cái về trái xoài ạ. 근데 망고를 안 먹어봤어요. Tuy nhiên người này lại chưa từng ăn xoài bao giờ ạ. 그러면 그 사람은 망고에 대해서 모르는 사람이에요. Nếu vậy thì người này vẫn là người không biết về trái xoài ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 근데 어떤 사람은 망고에 대해서 잘 몰라요. Tuy nhiên có người này thì lại không biết rõ về trái xoài ạ. 근데 먹어봤어요. Nhưng mà lại ăn thử rồi ạ. 진짜 아는 거예요. Người này là người mới biết thực sự ạ. 설명은 못 할 수 있어요. Có thể là không giải thích được ạ. 그거 있잖아, 노란 거 그거 뭐야? Cái gì? Cái đấy, cái quả gì mà vàng vàng đấy? 몰라요? Không biết ạ. 말을 Không biết 못 rõ. 해요. Nói thì không nói được 근데 ạ. 먹어봤으면 Tuy nhiên nếu như mà đã ăn thử rồi ạ 확실히 아는 거예요. thì biết chắc chắn ạ. 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 구원도 마찬가지예요. Sự cứu rỗi cũng vậy ạ. 어떤 사람은 구원에 대해서 알아요. Có người thì biết về sự cứu rỗi ạ.
성경에서 배웠거든요. Bởi vì là đã được nghe về Kinh Thánh và được nghe về sự cứu 그래서 rỗi à. 구원에 대해 설명할 수 있어. Nên là có thể giải thích nói về sự cứu rỗi là như thế nào ạ? 구원은 이렇고요. Sự cứu rỗi là như thế này ạ. 어떻고 저쩌고 쫙 얘기할 수 Như thế 있어요. này như thế kia, nói một lượt như vậy ạ. 근데 그런 분들은요. 내가 구원받은지 잘 몰라요. Tuy nhiên những người đó thì lại không biết rõ mình đã nhận được sự cứu rỗi như thế nào ạ. 구원은 죄에서 건진받는 것이고 예수님의 피로 다 해주셨고 영원한 속죄를 이루셨고 그래서 제가 구원받은 거 맞아요? 물어봐요. Có người thì lại nói rằng sự cứu rỗi là nhận được sự cứu chuộc khỏi tội lỗi và Đức Chúa Giêsu đã làm hết, tha thứ hết tội lỗi cho tôi rồi. Nhưng mà có phải như vậy là tôi đã nhận được sự cứu rỗi không ạ? 이해되세요? Mọi người hiểu không ạ? 물론 물어볼 수도 있어요. Đương nhiên là có thể hỏi ạ. 근데 잘 모르는 거예요. Nhưng mà bản thân cũng không biết rõ ạ. 들어서 알기는 아는데 Ý là nghe thì cũng có vẻ như là mình đã biết rồi, 내가 구원을 받았는지 안 받았는지 몰라요. nhưng mà không biết rõ là mình thực sự đã nhận được sự cứu rỗi hay chưa. 그게 구원에 대해서 아는 거예요. Cái đó là cái việc mình mới chỉ biết về sự cứu rỗi thôi ạ. 근데 구원을 받아야 되는 겁니다. Nhưng mà sự cứu rỗi là mình phải nhận ạ, phải nhận sự cứu rỗi ạ. 구원을 받은 사람은 Người mà đã nhận sự cứu rỗi ạ, 말을 못 할 수 있어요. có thể nói không được ạ. 뭐 말주변이 부족할 수도 있고 Có thể là cái cách nói của mình có thể nó đang thiếu ạ. 또 뭐 부끄러워서 말을 못 할 수도 있습니다. Cũng có thể là vì mình xấu hổ ngại nên là không nói được ạ. 그런데 안다니까요. Tuy nhiên mình lại biết ạ. 내 죄가 다 사해졌다는 거 안다니까요. Biết rõ là tội mình đã được tha rồi. 내가 이제 지옥 안 가도 된다는 것을 안다니까요. Và biết rõ là bây giờ mình không phải xuống địa ngục nữa. 하나님이 나를 얼마나 사랑하는지 안다니까요. Và biết là Đức Chúa Trời yêu thương mình biết bao ạ. 하나님이 내 죄를 다 속죄해 주신 것을 알아요. Và biết là Đức Chúa Trời đã chuộc tội, tha thứ hết mọi tội lỗi cho mình ạ. 왜냐면 구원을 받았거든요. Vì sự cứu rỗi là mình đã nhận được ạ. 속죄함을 받았거든요. Vì đã nhận được sự chuộc tội ạ. 네? 구원에 대해서 아는 게 아니에요. Sự cứu rỗi không phải là nhận, không phải là biết không ạ. 망고를 먹어본 거예요. Là mà phải là mình ăn trái xoài giống như ăn trái xoài ạ. 구분이 되세요? Mọi người có thể phân biệt được hai cái này không ạ? 여러분 구원에 대해서 뭐 아는 것도 필요하겠지만은 Mặc dù thưa mọi người ạ, chúng ta cũng cần phải biết về sự cứu rỗi ạ. 구원을 받아야 됩니다. Tuy nhiên ạ, sự cứu rỗi là mình phải nhận ạ, phải nhận sự cứu rỗi ạ. 깨달아야 됩니다. Mình phải nhận biết ạ. 구원받는 것은 거듭났다 이렇게 표현하죠. Việc nhận được sự cứu rỗi còn được miêu tả đó là được sinh lại ạ. 태어나는 거예요. Được sinh ra lại ạ. 죽었던 영혼이 살아나는 거예요. Tức là linh hồn đã chết của mình nay đã được sống lại ạ. 생명을 얻는 겁니다. Là việc mình đã nhận được sự sống ạ. 우리가 죽은 것과 살아 있는 것 구분할 수 있잖아요. Chúng ta có thể phân biệt được giữa việc là đã chết và còn sống đúng không ạ? 구분되잖아요. Mình có thể phân biệt được đúng không ạ? 구원받은 것은 생명이 시작되는 거예요. Nhận được sự cứu rỗi là sự sống được bắt đầu ạ. 그리고 생명은요 자라나는 특징이 있습니다. Và sự sống ạ thì có đặc trưng là sẽ phát triển ạ. 생명은요 힘이에요, 힘. Sự sống thì có sức ạ. Sức sống ạ. 생명은 생명력을 가지고 있어요. Sự sống ạ thì mang theo sức sống ạ. 그리고 변화합니다. Và nó có sự thay đổi ạ. 우리가 거듭나면요 Nếu như chúng ta đã được sinh lại ạ, 생명이 시작되는 거예요. thì đó là sự sống đã được bắt đầu ạ. 그리고 그때부터 성장합니다. Và bắt đầu từ khi đó mình sẽ trưởng thành ạ. 아이를 낳으면은 Khi mà một trẻ nhỏ được sinh ra, 그 아기 그대로 있습니까? có phải là em nhỏ đó sẽ cứ mãi là một em nhỏ không ạ? 아니잖아요. Không đúng không ạ? 무럭무럭 자랍니다. Nó sẽ lớn thổi phù phù lên đúng không ạ? 성장하는 거예요. Sẽ tăng trưởng đúng không ạ? 우리 그리스도인들도 마찬가지입니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng như vậy ạ. 하나님의 자녀로 태어났습니다. Mình đã được sinh ra là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 그러면 이 영혼이 보이진 않지만은 Linh hồn của mình mặc dù mình không thấy được bằng mắt ạ, 그 자라나야 돼요. tuy nhiên linh hồn này cũng phải được tăng trưởng 그래서 và phát triển ạ. 너희 중에서와 같이 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. Bởi vậy nên ạ, như câu kinh thánh này có nói là đang phát triển và kết quả trên khắp thế giới cũng như giữa anh em ạ. 자라는 거예요, 자라는. Phải phát triển lớn lên ạ. 자라야 돼요. Phải phát triển ạ. 자, 여기 아이가요. 31살입니다. Em nhỏ ở đây ạ, đứa trẻ ở đây là 31 tuổi rồi ạ. 31살이에요. 31 tuổi đấy ạ. 31살처럼 보여요? Nhìn có giống 31 tuổi không ạ? 애기처럼 보이잖아. Trông như trẻ con đúng không ạ? 33살이에요. Ở đây là 33 tuổi ạ. 애기처럼 보이잖아. Trông giống như trẻ con đúng không ạ? 이 세상에도요. 성장이 안 되는 그런 병들이 있습니다. Ở trên đời này cũng có những cái bệnh là không có lớn được ạ. 어떤 사람은요. 머리만 커져, 머리만. Có người thì chỉ mỗi cái đầu to lên thôi ạ. 예, 몸은 이제 아주 뭐 유치원생 같은데 Còn cơ thể thì giống như là học sinh mẫu giáo ạ. 성장이 안 되는 거예요. Đó là không có
tăng trưởng một cách bình 자, thường được ạ. 성장을 못하면 Nếu như không có thể tăng trưởng phát triển được 이 ạ, 가족들에게 큰 근심을 주게 됩니다. thì điều này sẽ khiến cho gia đình lo âu lớn đúng không ạ? 하나님은요, 우리가 성장하길 원하셔요. Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta có thể tăng trưởng và phát triển ạ. 예, 구원을 받았다면은 Nếu như mà mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 이제 구원받은 사람으로서 무럭무럭 성장하기를 원하시는 vậy 겁니다. thì bây giờ Chúa muốn là chúng ta phải lớn lên một cách vù vù ra dáng một người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래야 하나님 기뻐하시는 거예요. Phải thế thì Đức Chúa Trời mới vui lòng ạ. 그리고 이 성장은 열매를 맺어 자란다고 그랬죠? Và sự tăng trưởng này đó chính là việc kết quả, 열매를 맺어 자라는도다. kết quả và phát triển ạ. 우리가 구원받은 사람으로서 바르게 살아가면 Khi mà chúng ta sống một đời sống đúng đắn ra dáng một người đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 우리 삶 가운데 많은 열매를 맺히게 됩니다. thì sẽ có nhiều trái được kết trong đời sống của chúng ta. 자, 여기 포도나무가 Ở 있습니다. đây có một cây nho ạ. 한 포도나무 한 그루인데요. Ở đây chỉ có một gốc cây nho thôi ạ. 4천 송이가 열렸어요. 4천. Chỉ một gốc cây nho mà sinh ra cho ra 4.000 chùm nho ạ. 한번 보세요. Chúng ta cùng xem ạ. 어떻게 보면 경이롭잖아요, 이게. 옆에서 최대한대로 노력은 하지만 이 나무 자체가 너무 경이로운 거예요. 와, 이 나무가. 대단하죠? Rất là tuyệt vời đúng không ạ? 자, 우리도 많은 열매를 맺힐 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể kết được nhiều trái ạ. 아담이 범죄함으로 Bởi sự phạm tội của Adam ạ, 많은 사람이 죄인이 됐어요. mà tất cả mọi người đã trở thành tội nhân ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 예수님이 십자가에 달리심으로 Nhưng bởi việc Đức Chúa Giêsu chết ở trên thập tự giá 많은 사람을 구원하게 됐습니다. mà tất cả mọi người đều được cứu rỗi ạ. 그러니까 한 사람이요 많은 열매 맺힐 수 있습니다. Tức là bởi một người mà có thể kết được nhiều trái ạ. 우리 그리스도인 한 사람이 하나님 앞에 바르게 살아가면 Nếu như một cơ đốc nhân chúng ta sống đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 정말 상상할 수 없는 그런 많은 열매를 맺힐 수 있다는 거예요. thì mình có thể kết được rất nhiều trái mà mình không có thể tưởng tượng nổi ạ. 이 포도나무 멋지잖아요. Cây nho này rất tuyệt vời đúng không ạ? 멋지지 않습니까? Chẳng phải rất tuyệt vời hay sao ạ? 누군가는 이런 나무가 되는 거예요. Ai cũng có thể trở thành một cây như thế này ạ. 이런 그리스도인이 되는 겁니다. Mình có thể trở thành một cơ đốc nhân như thế này ạ. 한 사람이 많은 일을 할 수 있습니다. Một người có thể làm được nhiều việc ạ. 자, 열매 맺는 생활, 열매 맺어 자라는 생활을 하려면 뭐가 네. 필요할까요? Để có thể có một đời sống kết quả và phát triển thì cần có điều gì đây ạ? 요한복음 15장입니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 15 ạ. 요한복음 15장에 Ở trong sách Giăng đoạn 15 ạ. 포도나무의 비유가 나와 Ở 있습니다. trong đó có nói về ẩn dụ về cây nho ạ. 요한복음 15장 1절 Sách Giăng đoạn 15 câu 1 ạ. 찾으셨어요? Mọi người đã tìm thấy chưa ạ? 내가 참 포도나무요 내 아버지는 그 농부라. Ta là cây nho thật, cha ta là người trồng nho. 예수님은요 자신을 포도나무라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng mình là cây nho 그리고 하나님은 농부시죠. và Đức Chúa Trời là người trồng nho, 포도나무를 기르시는 분입니다. là đấng mà nuôi trồng cây nho. 3절입니다. Câu 3. 너희는 내가 일러준 말로 이미 깨끗하였으니. Các con đã được tinh sạch nhờ lời ta đã truyền dạy các con. 예, 하나님의 말씀으로 우리가 의롭다함을 얻었어요. Bởi lời của Đức Chúa Trời mà chúng ta đã được mặc lấy sự công chính ạ. 말씀으로 구원받는 겁니다. Mình nhận được sự cứu rỗi bởi lời của Chúa ạ. 이제 구원받은 사람은 어떻게 살아야 되냐? Vậy thì bây giờ người đã nhận được sự cứu rỗi phải sống như thế nào ạ? 4절입니다. Câu 4 ạ. 내 안에 거하라. 나도 너희 안에 거하리라. 가지가 포도나무에 붙어 있지 아니하면 절로 과실을 맺을 수 없음 같이 너희도 내 안에 있지 아니하면 그러하리라. Hãy cứ ở trong ta thì ta sẽ ở trong các con, như cành nho nếu không ở trong cây nho thì tự nó không thể ra quả được, nếu các con không cứ ở trong ta thì cũng như vậy. 5절 같이 읽어 보시죠. Câu 5 chúng ta cùng đọc ạ. Ta là 나는 cây 포도나무요 nho, các con 너희는 là 가지니 cành. Ai 저가 cứ 내 ở 안에 trong ta, 내가 저 안에 và 있으면 ta trong 이 người 사람은 ấy thì 과실을 sinh 많이 ra 맺나니 nhiều quả. 나를 Vì ngoài 떠나서는 ta, 너희가 các con 아무것도 không 할 làm 수 gì được. 없음이라.
자, 우리가 우리는 가지입니다. Chúng ta là cành nho. 포도나무에 붙어 있으면 Nếu như mà mình gắn vào thân cây nho 과실을 많이 맺을 수 있다는 거예요. thì mình có thể kết ra nhiều trái à? 내 안에 거하라. Hãy cứ ở trong ta. 예. 예수님이 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói lời này à? 예. 사람은요, 구원을 받고서도 Kể cả sau khi con người đã nhận được sự cứu rỗi à? 주님 안에 거하지 않을 수도 있어요. Cũng có thể là người đó không ở trong Chúa à? 구원을 받는 것도 자기 선택이고 Cái việc mà nhận sự cứu rỗi cũng là lựa chọn của bản thân à? 주 안에 거하는 것도 자기 선택이에요. Và cái việc mà ở trong Chúa cũng là lựa chọn của bản thân à? 가지는요, 열매를 맺을 수 있는 능력이 없습니다. Cành thì không có khả năng có thể tự sinh ra trái được à? 열매는 무엇입니까? Trái là gì đây ạ? 붙어 있으면 저절로 열리는 거예요. Trái là cái nó sẽ tự động sinh ra nếu như cái cành đó gắn vào cái thân ạ. 이 나무에 붙어 있는 가지는요, 나무로부터 영양분을 공급받습니다. Cái cành mà gắn vào thân ạ thì sẽ nhận được sự cung cấp từ thân lên ạ. 예. 자기가 다 먹고 충분히 먹고 남는 것이 열매가 되는 겁니다. Và sau khi mà bản thân ăn đầy đủ chất dinh dưỡng rồi thì những cái phần dinh dưỡng còn lại nó sẽ giúp kết trái ạ. 그래서 붙어 있다라는 말은 공급받는다는 말이에요. Bởi vậy nên cái việc mà gắn vào có nghĩa là nhận sự cung cấp ạ. 예, 이해되세요? Mọi người hiểu không ạ? 열매 맺어 자라는도다 했는데 Chúa đã nói là hãy có đời sống ạ, kết quả và phát triển ạ. 우리가 Tăng trưởng 열매 ạ. 맺는 생활 하려면요, Để chúng ta có thể có một đời sống kết trái ạ 주 안에 거해야 됩니다. thì mình cần phải ở trong Chúa ạ. 주 안이 어딜까요? Ở trong Chúa là ở đâu đây ạ? 에베소서에 답이 있습니다. Trong sách Epheso có đáp án đây ạ. 에베소서 1장 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Epheso đoạn 1 ạ. (23절입니다) Câu 23. 에베소서 1장 23절입니다. Epheso đoạn 1 câu 23. 교회는 그의 몸이니 만물 안에서 만물을 충만케 하시는 자의 충만이니라. Hội thánh là thân thể Ngài, là sự đầy dẫy của đấng làm viên mãn mọi sự trong mọi loài. 교회는 예수님의 몸이다 이 말이에요. Ý nói rằng hội thánh là thân thể của Đức Chúa Giêsu ạ. 22절에 보면은 Ở trong câu 22 ạ. 예, 그를 만물 위에 교회의 머리로 주셨느니라 돼 있죠. Ở trong này con nói rằng Ngài đã đặt vạn vật dưới chân đấng Christ đúng không ạ? 예수님은 교회의 머리가 되시고 Và lập đấng Christ làm đầu mọi sự vì hội thánh, tức là Đức Chúa Giêsu đã trở thành đầu của hội thánh ạ. 교회는 예수님의 몸이 되는 겁니다. Và hội thánh trở thành thân thể của Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 주 안에 거한다는 게 Bởi 무엇일까? vậy nên cái việc mà ở trong Chúa có nghĩa là sao ạ? 교회 안에 거하는 거예요. Tức là việc mình ở trong hội thánh ạ. 이 신약 시대에는요, 이 교회가 굉장히 중요한 역할을 하는 겁니다. Ở trong thời Tân Ước ạ thì vai trò của hội thánh rất quan trọng ạ. 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다. Ở trong Kinh Thánh có câu ạ, hỡi những người có tai hãy lắng nghe lời Thánh Linh phán với các hội thánh ạ. 성령이요, 교회들에게 말씀하십니다. Thánh Linh phán với lại các hội thánh ạ. 우리가 복음을 전하는 것도 교회를 통해서 하시는 겁니다. Việc chúng ta truyền giao tin lành cũng là thông qua hội thánh ạ. 교회가 없으면 어떻게 복음을 전할 수 Nếu như 있겠습니까? không có hội thánh thì làm sao mà chúng ta có thể truyền giao tin lành được ạ? 그래서 이 교회는 주님의 몸인 거예요. Bởi vậy nên hội thánh này chính là thân thể của Chúa ạ. 이 건물이 교회가 아닙니다. Cái tòa nhà ở đây không phải là hội thánh đâu ạ. 고린도전서 1장에 보면은 Ở trong sách Cô-rinh-tô nhất 예, đoạn 1 ạ. 교회에 대한 정의가 나와 있는데 Ở trong đó có định nghĩa về hội thánh ạ. 고린도에 있는 하나님의 교회, Hội thánh của Đức Chúa Trời ở Cô-rinh-tô 곧 성도라 부르심을 입은 자들, là những người được gọi là thánh đồ. 구원받은 사람들 자체가 교회다 이 말이에요. Tức là chính những người đã nhận được sự cứu rỗi là hội thánh ạ. 베트남 말로는요, 거룩한 무리. Ở trong tiếng Việt thì gọi là nhóm thánh khiết ạ. 헬라어로는요, Ở trong tiếng Hy Lạp ạ 구별된 무리입니다. là nói là nhóm biệt riêng ạ. 한자어로는 가르침을 받는 무리예요. Và trong tiếng Hán thì gọi là nhóm dạy dỗ ạ, nhận sự dạy dỗ ạ. 이 건물이 교회가 아닙니다. Tòa nhà không phải là hội thánh ạ, 구원받은 성도들 자체가 교회예요. mà chính những tín hữu đã nhận được sự cứu rỗi mới là hội thánh ạ. 이 예수님 당시에는요, 교회 건물이 없었어요. Trong thời của Đức Chúa Giêsu lúc đấy thì chưa có tòa nhà hội thánh ạ. 예, 그때는 다 집에서 모였습니다. Lúc đó mọi người đều nhóm ở nhà thôi ạ. 그 회당, 유대인들이 모이는 회당은요, 교회당이 아니에요. Nhà hội của người Do Thái nhóm lại đấy không phải là nhà hội thánh đâu ạ. 교회는 로마가 국교를 기독교로 제정하고 AD 300년 지난 후에
교회당을 짓기 시작했습니다. Sau năm 300 sau công nguyên, khi mà Roma ra chính sách là chính thức công nhận Cơ đốc giáo thì lúc này nhà hội thánh mới chính thức được xây dựng 이 교회의 역할은요, vai trò của hội thánh 영혼을 건지는 거예요. đó chính là cứu vớt linh hồn 어떤 교회가 좋은 교회냐? Hội thánh nào là hội thánh tốt 영혼을 건지는 교회가 좋은 교회입니다. Hội thánh mà cứu vớt linh hồn đó là hội thánh tốt 여기 이 베트남에도 병원이 많습니다. Ở Việt Nam của chúng ta thì cũng có nhiều bệnh viện 병원의 목적은 뭐예요? Mục đích của bệnh viện là gì đây 좋은 병은 뭡니까? Mục đích của bệnh 좋은 viện 병원. tốt. Bệnh viện tốt là bệnh viện như thế nào 생명을 살리는 병원. Bệnh viện mà có thể cứu sống sinh mạng của con 병을 người. 잘 고치는 병원이 좋은 병원이잖아요. Bệnh viện mà có thể chữa bệnh tốt cho con người đó là bệnh viện tốt đúng không 병원에 건물이 깨끗하고 좋으면 Nếu như mà cái tòa nhà bệnh viện sạch 그것도 sẽ rồi đẹp 좋습니다. đẽ, cái đấy cũng tốt 의사가 친절하고 Bác sĩ thân thiện 의사가 잘생겼어요. và bác sĩ rất là đẹp trai 그것도 좋은 거죠. Cái đó cũng là tốt đúng không 그런데 Tuy nhiên 생명을 살려야죠. bệnh viện thì phải cứu sống sinh mạng của con người đúng không 생명을 못 살리는 병원은 Bệnh viện mà không có thể cứu sống được sinh mạng của con người 병원으로서의 가치가 떨어지는 거예요. thì nó đang mất đi cái giá trị của bệnh viện 교회도 마찬가지예요. Hội thánh cũng như vậy 교회의 존재 목적은 Mục đích tồn tại của hội thánh 영혼을 살리는 거예요. đó chính là cứu vớt linh hồn 구원받은 사람들이 생겨나야 돼요. Phải có người nhận được sự cứu rỗi được sinh ra 그게 아니라면은 Còn nếu như không phải như vậy 이 교회로서의 가치가 떨어지는 겁니다. thì là giá trị của hội thánh bị tụt xuống 이해되세요? Mọi người hiểu không 교회는요, 만물 위의 교회라고 했습니다. Chúa đã nói là hội thánh là ở trên muôn vật 가장 높은, 이 세상에서 가장 높은 위치에 있는 것이 교회예요. Điều mà ở cao nhất trên muôn vật ở trên đời này đó chính là hội thánh 하나님이 그렇게 하셨어요. Đức Chúa Trời đã để như vậy 사도행전 20장을 보세요. Chúng ta cùng mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 20 사도행전 20장 Công vụ các sứ đồ đoạn 20 사도행전 20장 Công vụ các sứ đồ đoạn 20 28절입니다. câu 28 이 뒷부분에 보시면은 Ở phần phía sau 페이지를 알려주시죠. trang 165 ở đằng sau sách 사도행전 20장 28절. Công vụ các sứ đồ đoạn 20 câu 28 하나님이 자기 피로 사신 교회를 치게 하셨느니라. Anh em hãy giữ chính mình và luôn cả bầy chiên mà Đức Thánh Linh đã lập anh em 네. làm để coi sóc. 교회를 친다는 것은 양육하고 보호하고 인도한다는 뜻이죠. Ở đây cái từ mà giữ chăn dắt có nghĩa là bảo vệ và săn sóc, coi sóc 교회를요, Hội thánh 하나님의 피로 사셨답니다. Ở đây Chúa đã nói rằng hội thánh đã được mua bằng chính huyết của Ngài 하나님, 예수님은요, 하나님과 동일이에요. Đức Chúa Giêsu đồng nhất là Đức Chúa Trời 하나님의 아들이잖아요. Ngài là con trai của Đức Chúa Trời đúng không 사람의 아들은 사람이고 Con trai của con người là con người đúng không 하나님의 아들은 하나님이셔요. Con trai của Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời 그래서 하나님의 피라고 한 겁니다. Bởi vậy nên mới gọi đây là được mua bằng huyết của Đức Chúa Trời 하나님의 피값을 주고 교회를 사셨습니다. Chúa đã dùng huyết của Ngài để mua hội thánh 물건의 가치는요, Giá trị của một đồ vật 지불된 값이 그 물건의 가치예요. Giá trị của đồ vật là dựa vào cái giá mà người ta phải bỏ ra để mua cái đồ vật đó 교회를 사기 위해서 얼마가 지불됐습니까? Để có thể mua hội thánh thì Chúa đã phải trả cái giá gì đây Trả bao nhiêu 예수님의 피가 지불됐어요. Ngài đã phải dùng huyết của Đức Chúa Giêsu để mua 우리를 사랑하사 그의 피로, 자기 피로 우리를 죄에서 해방하시고 Ngài yêu thương chúng ta dùng chính huyết mình để giải phóng chúng ta đúng không ạ 여기 있는 우리들이요, Tất cả mọi người ở đây 예수님의 피값으로 사신 겁니다. đều đã được mua bằng huyết của Chúa 그게 교회예요. Đó chính là hội thánh đấy 그러니까 이 세상에서 가장 귀한 것이 교회입니다. Bởi vậy nên điều quý giá nhất ở trên thế gian này đó chính là hội thánh
이 교회가 얼마나 중요한지를 알아야지만 Chúng ta phải biết được hội thánh là là cái quan trọng như thế nào 이 성경이 이해가 돼요. thì mình mới hiểu được kinh thánh à. 구원을 받아야지만 성경이 보이거든요. Mình phải nhận được sự cứu rỗi lúc này mình mới có thể nhìn và hiểu được nội dung ở trong kinh 왜냐하면 thánh à. 성경의 모든 초점은 이 복음으로 연결되기 때문에 Bởi vì mọi cái tiêu điểm mà kinh thánh đang nhắm tới đều là tin lành à. 구원받지 않고는 이게 이해가 안 되는 겁니다. Nên là nếu như không nhận được sự cứu rỗi thì không có thể hiểu được nội dung ở 그리고 trong kinh thánh à. 구원받은 사람에게 또 필요한 것이 Và điều cần thiết đối với người đã 교회입니다. nhận được sự cứu rỗi cũng là hội thánh à. 성경에는요 교회에 대한 말씀 너무 많이 있어요. Ở trong sách kinh thánh có rất nhiều lời nói về hội thánh à. 그래서 하나님을 아버지로 모시는 사람은 Bởi vậy nên những người mà đặt Đức Chúa Trời là cha của mình à 교회를 어머니로 모셔야 된다. thì phải đặt hội thánh là mẹ của mình à. 그 득주저의 매 아닙니다. Nhưng ở đây không phải là Đức Chúa Trời mẹ đâu à. 네, 그건 잘못된 거고요. Cái đấy là sai đấy ạ. 그건 청교들 2, 300년 전에 신앙생활을 했던 사람들이 했던 얘기예요. Đó là những cái lời chia sẻ của những tín đồ Anh giáo cách đây 200-300 năm trước à. 어머니를 통해서 자녀가 생산되지 않습니까? Chẳng phải là con cái được sinh ra thông qua người mẹ hay sao 그래서 ạ? 교회를 통해서 생명이 계속 탄생되는 거예요. Tức là thông qua hội thánh thì liên tục có những sinh mạng mới được sinh ra. 이 사도행전 2장 46절은 Ở trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 2 câu 46 ạ. 초대교회의 모습입니다. Đây chính là hình ảnh của hội thánh đời đầu ạ. 이때 교회가 처음 시작을 했죠. Lúc này ạ, đây là sự bắt đầu tiên của hội thánh ạ. 이 성전에 모이기를 힘썼다고 돼 Ở 있습니다. trong này có nói rằng ngày nào họ cũng chuyên tâm đến đền thờ ạ. 성전에 모이기를 힘쓰고 Họ chuyên tâm đến đền thờ ạ. 그리고 히브리서 10장에 보면은 Và trong Hebrew đoạn 10 ạ. 모이기를 패하는 어떤 사람들의 습관과 같이 하지 말고 아, 참. 오직 권하여 그날이 가까움을 볼수록 그리하자 더욱 그리하자. Ở trong này có nói rằng chớ bỏ sự nhóm lại như mấy kẻ quen làm, nhưng phải khuyên bảo nhau, nếu anh em thấy ngày của Chúa càng gần chừng nào thì càng phải làm như vậy chừng đấy. 그 날이 가까움을 볼수록 Khi mà càng thấy ngày của Chúa càng gần chừng nào, 그날이 예수님이 다시 오시는 날이죠. ngày đó là ngày mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại đúng không ạ? 예수님이 다시 오시면 교회가 완성이 되는 Khi mà 거예요. Đức Chúa Giêsu quay trở lại thì lúc đấy hội thánh sẽ được hoàn tất ạ. 그러니까 교회는요 시작부터 끝까지 뭘 합니까? Bởi vậy nên từ sự bắt đầu cũng như sự kết thúc của hội thánh là làm gì ạ? 모이는 거예요. Đó chính là làm cái việc nhóm lại ạ. 그러니까 교회 열매 맺어 자라는 생활 하려면요 Để có thể có được một đời sống kết quả và phát triển 주님 안에 거해야 되고 thì phải ở trong Chúa ạ. 가장 기본적으로 주님 안에 거하는 것이 이 모이는 겁니다. Cái việc cơ bản nhất của việc ở trong Chúa đó chính là nhóm lại ạ. 예. 그래서 교회가 중요하고 교제가 중요한 Bởi vậy nên hội thánh là quan trọng và sự thông công nhóm họp là quan trọng 예. ạ. 나와 함께 아니하는 자는 나를 반대하는 자요 나와 함께 모으지 아니하는 자는 해치는 자니라. Ai không ở với ta là chống lại ta, ai không liên kết với ta thì tàn tác. 예. 예수님이 어떤 분이시냐면 Đức Chúa Giêsu là đấng như thế nào ạ? 예수님은 모으시는 분이에요. Đức Chúa Giêsu là đấng gom lại ạ. 예수님 모으시는 분입니다. Đức Chúa Giêsu là đấng gom lại ạ. 우리가 모이길 힘써야 돼요. Chúng ta phải gắng sức trong việc nhóm lại, gom lại với nhau ạ. 그래야 우리가 공급함을 받고 Bởi thế thì chúng ta mới nhận được sự cung cấp ạ. 예, 열매 맺힐 수 있습니다. Và mới có thể kết quả được ạ. 모인다는 것은 Cái việc mà nhóm lại 또 붙어 있다라는 것은 và cái việc mà gắn kết với nhau ạ. 예, 단순히 참여하는 것만 의미하는 게 아니죠. Nó không phải chỉ dừng lại ở cái ý nghĩa là tham gia, tham dự với nhau ạ. 이 포도나무 가지를요 Cành của cây nho ạ. 접착제로 본드로 이렇게 붙여 놓으면은 Nếu như mà mình gắn cái cành cây nho vào thân cây nho bằng một cái chất liên kết như là keo ạ, 끈으로 묶어 놓으면은 và rồi dùng cái dây để buộc cái cành cây nho vào thân ạ. 열매 맺힐 수 있겠습니까? Nếu vậy thì liệu rằng cái cành đó nó có thể kết quả được hay không ạ? 아니죠. Không được đúng không ạ? 열매 맺으려면 연결이 돼요. 연결. Để có thể kết quả được thì phải thực sự liên kết ạ. 골로새서 Chúng ta cùng mở sách Cô-lô-se. 골로새서 2장입니다. Cô-lô-se đoạn 2 ạ. (19절) 보시죠. Câu 19 ạ. 마이점 좀 찾아주시죠 뒤에.
말자면 Người chị Mai 찾아주시죠. tìm cho mọi người ngồi ở đằng sau. 골로새서 2장 Sách Cô-lô-se đoạn 2 ạ. 19절입니다. Câu 19 ạ. 머리를 붙들지 아니하는지라 온 몸이 머리로 말미암아 마디와 힘줄로 공급함을 얻고 연합하여 하나님이 자라게 하심으로 자라느니라. Họ không liên hệ chặt chẽ với đầu để nhờ Ngài mà toàn thân được nuôi dưỡng, được kết hợp với nhau bởi những khớp xương dây liên kết và tăng trưởng theo ý muốn Đức Chúa Trời. 어떻게 자랄 수 있어요? Làm thế nào để có thể tăng trưởng và phát triển được ạ? 마디와 힘줄로 공급함을 얻고 Đó là nhận được sự cung cấp bởi những khớp xương dây liên kết mà tăng trưởng ạ. 자라는 거예요. Bởi đó mà tăng trưởng ạ. 마디와 힘줄로 공급함을 얻고. Nhận được sự cung cấp qua những khớp xương và dây liên kết. 고린도전서에 보면 Ở trong sách Cô-rinh-tô 전서 Ở trong sách Cô-rinh-tô nhất ạ. 너희는 그리스도의 몸이요 각 부분의 지체라고 말씀하셨습니다. Ở trong đó có nói rằng Anh em là thân của Đấng Christ và mỗi cá nhân là một chi thể. 그러니까 마디와 힘줄을 통해서 공급받는다는 말은 và cái lời nói rằng là chúng ta nhận được sự cung cấp qua những khớp xương và dây liên kết. 형제자매를 통해서 공급받는다는 말이에요. Có nghĩa là mình nhận được sự cung cấp thông qua các anh chị em ạ. 그래서 교제라는 것을 하는 겁니다. Bởi vậy nên mình mới cần có cái được gọi là sự thông công ạ. 그러니까 몸이 교회에 나온 건 잘한 거죠. Cái việc mà liên kết với lại thân thể đó 네. là điều tốt đúng không ạ? 그것만으로는 부족한 거예요. Nhưng mà chỉ vậy không thì thiếu ạ. 교제가 필요합니다. Mà 교제. cần có sự thông công nữa ạ. 내 마음을 열고 털어놓고 Mình cần phải mở tấm lòng của mình ra và bộc bạch thổ lộ 또 ạ. 형제자매들에게로부터 배우고 Và cũng học hỏi từ các anh chị em ạ. 서로 도움을 주고받으면서 Và cùng giúp đỡ lẫn nhau ạ. 공급함을 얻어야 되는 거예요. Mình phải nhận được sự cung cấp như vậy ạ. 그게 교제입니다. 교제. Đó chính là sự thông công ạ. 그게 교제가 있을 때 공급받는 거예요. Và khi mà có sự thông công như vậy thì mình mới nhận được sự cung cấp ạ. 근데 내가 교회는 잘 나오는데 Tuy nhiên mặc dù mình đến hội thánh thì chăm chỉ ạ, 아무하고도 연결이 안 돼 있어요. nhưng mà mình lại không có liên kết với ai cả. 그냥 교회만 와요. Mình chỉ đến mỗi hội thánh thôi ạ. 말씀만 듣고 가요. Chỉ nghe bài giảng xong rồi về luôn ạ. 아, 그러면 안 돼요. Như vậy thì không được ạ. 네, 그거는 교제가 없는 거예요. Cái đó là mình đang không có sự 네, thông công ạ. 그래서 우리 교회에서 어떤 일을 할 때 같이 하고 Bởi vậy nên khi hội thánh của mình có sự kiện gì thì chúng ta cũng cùng nhau làm ạ. 참여하고 Cùng tham gia vào ạ. 마음을 열고 Mình mở tấm lòng của mình 서로 ra 소통을 하고 và thấu hiểu nhau ạ. 도움도 주고받고 Cũng giúp đỡ lẫn nhau ạ. 거한다라는 말은 Cái việc mà cái từ mà ở ạ 산다는 뜻이거든요. có nghĩa là sống ạ. 산다. Sống ạ. 사는 것은 운명을 같이 한다는 뜻이에요. Sống tức là cùng chung vận mệnh với nhau ạ. 우리가 가족들하고 함께 살죠? Chẳng phải là chúng ta cũng cùng sống chung với gia đình của 그 mình hay 가족은 sao? 운명 공동체입니다. Và gia đình đó của mình chính là một thể cộng đồng cùng chung vận mệnh ạ. 아버지가 직장에 발령이 났어요. 이사 갑니다. Người cha được điều lệnh là đi chuyển công tác ạ. 그러면- Và lúc này thì cả gia sẽ phải chuyển nhà. 그러면 어떻게 해요? Như vậy thì thế nào ạ? Thành viên trong gia đình ấy ạ? 아버지 잘 다녀오세요. Có phải là gia đình sẽ nói với cha là cha đi về cẩn thận nhé. 돈은 월급은 송금해 주세요. Ba chỉ cần ba cứ đi xong rồi chỉ cần gửi tiền vào tài khoản cho con là được. 아니죠. Không phải như vậy đúng không ạ? 가족이 같이 가는 거 같이. Ba mà đi là cả gia đình cùng nhau đi ạ. 운명 공동체니까요. Bởi vì gia đình là một thể cộng đồng cùng chung vận mệnh ạ. 그게 사는 거예요. 같이 Nên 사는 là 거예요. cái việc đó chính là sống cùng với nhau ạ. 우리 그리스도인들은요 함께 사는 겁니다. Cơ đốc nhân của chúng ta là sống cùng với nhau ạ. 내 안에 거하라. Chúa đã nói rằng hãy cứ ở trong ta, 함께 운명을 같이 하라는 뜻이에요. tức là hãy cùng chung vận mệnh với nhau ạ. 우리는 구원받은 사람으로서 함께 살아야 됩니다. Chúng ta cùng cần phải ở với nhau, sống với nhau với tư cách là một người đã nhận được sự cứu rỗi, là một cơ đốc nhân ạ. 우리가 지금은 모임 때마다 모이고 또 교제 때마다 모이기만 하죠. Chúng ta bây giờ đều nhóm lại với nhau mỗi khi có nhóm và đều nhóm lại mỗi khi có sự thông công đúng không ạ? 그런데 주님이 오시면요. Tuy nhiên khi mà Chúa đến ạ, 그때는 이제 영원한 모임을 할 겁니다. 영원한 모임. khi mà Chúa đến rồi lúc đấy là chúng ta sẽ có sự nhóm họp đời đời ạ. 그때는 집에 돌아가지 않습니다. Lúc đó thì mình sẽ không có về nhà sau buổi thông công đâu ạ, 함께 삽니다. 함께. mà sẽ cùng sống với nhau luôn ạ. 천국에서요. 하나님이 큰 아파트를 지어 주셨어요. Đức Chúa Trời ạ đã chuẩn bị một chung cư lớn ở trên thiên đàng rồi ạ. 거기 사는 거예요. Chúng ta sẽ được sống ở trong đó ạ. 요한계시록에 보면 그 아파트가 나와요. Ở trong sách Hải Huyền thì có nói đến cái chung cư đó ạ. 예, 뭐 어떤 식으로 지으실지 모르겠지만 Mặc dù mình không biết rõ là Chúa xây dựng theo hình thức như thế nào ạ. 그래서 이 모이는 것을 하는 겁니다.
Nhưng mà tóm lại thì mình sẽ cùng nhóm họp ở trong đó à? 예, 일원이 돼야 돼. 일원. Mình cần phải trở thành thành viên trong gia đình à? 이제는 외인도 아니요 손도 아닙니다. Anh em không còn là người xa lạ hoặc là người tạm trú nữa. 손님이 아니에요. Mình không phải là khách nữa à? 손님하고 주인은 다르죠. Giữa khách với lại chủ nhà thì khác nhau đúng không ạ? 그잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 주인은 준비합니다. Chủ nhà thì chuẩn bị à? 마무리도 합니다. Và dọn dẹp kết thúc nữa ạ? 손님은요. Còn khách thì thế nào ạ? 왔다가 가는 거예요. Khách chỉ đến xong đi luôn à? 집안일에 관여 안 합니다. 손님은. Và khách thì không có liên quan và làm cái việc nhà. 근데 우리는 손님 없어요. Nhưng mà ở đây chúng ta không có ai là khách cả. 예, 손님으로 살면 안 돼요. Mình không được sống một đời sống như khách à? 교회를 다니는데 손님으로 다니면 안 됩니다. Nếu như mà mình đi hội thánh nhưng mà lại đi hội thánh chỉ như một vị khách thì không được à? 우리는 주님의 자녀로서 식구입니다. Chúng ta là gia đình với tư cách là con cái của Chúa à? 그래서 회의할 때 같이 참여하고 Bởi vậy nên là chúng ta cũng cần phải tham gia vào trong việc nhóm họp à? 교회 일에 같이 참여하고 Cùng tham gia vào công việc của hội thánh à? 주인은 마음 자체가 다르거든요. Tấm lòng của chủ nhà hoàn toàn khác à? 주인은 자기가 반드시 해야 되기 때문에 Chủ nhà bởi vì đấy là cái việc mà mình biết là mình nhất định phải làm à? 어떤 일이 있으면 막 생각하게 돼 있어요. Nên là khi mà có việc gì đó thì sẽ luôn suy nghĩ à? 예, 근데 손님은 생각 안 합니다. Nhưng mà khách thì không nghĩ à? 저기 목사님이 주인이니까 목사님 아시겠지. Chủ bởi vì chủ nhân ở đây là mục sư nên chắc mục sư sẽ nghĩ thôi. 임원들이 하겠지. Chắc là ban phục vụ sẽ làm thôi. 나는 그냥 숟가락만 들고 Còn mình chỉ cầm thìa ăn sẵn thôi. 아니죠. 아닙니다. Không phải đâu ạ. 그렇지 않습니다. Không phải như vậy đâu ạ. 손님이 없어요. Không, ở đây không có ai là khách cả. 그래서 작은 일에도 같이 참여하고 Bởi vậy nên kể cả là những việc nhỏ thì chúng ta cùng tham gia với nhau ạ. 또 우리 구역 모임은 돌아가면서 이렇게 집을 개방해서 하잖아요. Và cũng chẳng phải là mỗi khi đến nhóm khu vực ạ thì chúng ta sẽ luân phiên nhau mở cửa nhà để đón chào anh chị em đến nhóm họp 그래서 đúng không 1년에 ạ? 한 번은 우리가 집을 개방해서 Bởi vậy nên ít nhất một năm chúng ta hãy mở cửa nhà của mình một lần để mời mọi người đến nhóm họp ạ. 성도들도 초대하고 Cũng mời các tín hữu đến ạ. 그게 주인이죠. Cái đó chính là tư thế của chủ nhà. 가족들끼리 부끄러운 게 없습니다. Giữa gia đình với nhau thì không có gì xấu hổ cả, 그렇잖아요. đúng không ạ? 사랑의 관계이기 때문에 Bởi vì chúng ta là mối quan hệ yêu thương ạ. 부족함을 채워주고 Nên là có gì thiếu thốn thì mình lấp đầy cho nhau ạ. 어려운 게 있다면 또 도와주고 Và nếu như có điều gì khó khăn thì giúp đỡ cho nhau ạ. 그게 가족이지 Cái 않습니까? đó chẳng phải là gia đình hay sao ạ? 그래서 우리는 이 교회 안에 또 교제를 하며 지내야 됩니다. Bởi vậy nên chúng ta cần phải trải qua cùng nhau ở trong hội thánh với tư cách là gia đình ạ. 네. 우리 교회 주일 날은요 꼭 빠지지 않고 이렇게 나오시는 게 좋아요. Với ngày chủ nhật ạ thì chúng ta nhất định đừng vắng mặt mà hãy đến nhóm ạ. 여기 많이 빠졌잖아요 지금. Ở đây phía đằng này vắng nhiều đúng không ạ? 폭탄이 떨어진 것 같아요. Cảm giác như vừa có một quả bom rơi xuống ở đây ạ, không có ai cả. 주일은 우리가 꼭 와야 된다. Ngày chủ nhật ạ, chúng ta nhất định phải mang theo tinh thần là nhất định sẽ đến ạ. 또 주일만 오는 게 아니죠. Và không phải là mình chỉ đến mỗi chủ nhật không. 네. 우리 주일을 꾸준히 나오실 수 있는 분들이라면 Nếu như là mình là một người có thể đến ngày chủ nhật một cách đều đặn được ạ, 이제 수요일 날 오셔야 돼요. thì 수요일, bây giờ ngày thứ tư mình cũng phải đến ạ. 수요일 중요합니다. Buổi thứ tư cũng rất quan trọng ạ. 수요일 날 오셔야 돼요. Mình phải đến cả ngày thứ tư nữa ạ. 그리고 각종 뭐 청년의 모임, Và mỗi nhóm ạ, chúng ta đều có nhóm của riêng mình. Như nhóm thanh niên Ồ. thì có nhóm thanh niên ạ. 어머니회는 또 어머니의 모임 또 따로 있잖아요. Nhóm các bà mẹ thì cũng có buổi nhóm thông công của các bà mẹ riêng đúng không ạ? 또 구역 모임도 나가고 Rồi còn có cả nhóm khu vực nữa ạ. 예. 그 나를 위한 모임이라고 생각하셔야 돼요. Mình phải nghĩ rằng những cái buổi nhóm đó, những cái ngày đó là dành ra để vì mình ạ. 예. 거기 참여하셔야 돼요. Nên là mình phải dành thời gian của mình ra để tham gia vào trong đó ạ. 그리고 중요한 게 말씀 생활입니다. Và một điều quan trọng nữa là đời sống lời của Chúa ạ. 말씀 생활을 잘해야지만 성장할 수 있습니다. Mình phải có đời sống lời của Chúa tốt thì mình mới trưởng thành được ạ. 베드로전서 Chúng ta cùng mở sách Phi-e-rơ nhất ạ. 베드로전서 1장입니다. Phi-e-rơ nhất đoạn 1 ạ. 앞에 찾아 놓았습니다, 제가. Thầy đã tìm sẵn ở trên màn hình rồi ạ. 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. Anh em đã được tái sinh không phải bởi hạt giống dễ hư hoại, nhưng bởi hạt giống không hề hư hoại
Đó là lời hằng sống và bền vững của Đức Chúa Trời. 어떻게 거듭나요? Chúng ta được sinh lại như thế nào ạ? 말씀으로 거듭나는 겁니다. Là nhờ lời của Chúa, bằng lời của Chúa. 그런데 2장 2절에 보면은 Nhưng ở trong đoạn 2 câu 2 ạ, 거듭났을 뿐 아니라 말씀으로 성장한다고 돼 있어요. mà trong đó không có nói rằng không phải là chỉ sinh lại không ạ, mà mình còn được tăng trưởng nhờ lời của Chúa ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc câu Kinh Thánh ở trên màn hình ạ. Ai nghe 갓난 hãy 아이들 khao 같이 khát sữa thiêng 순전하고 liêng thuần 신령한 khiết 젖을 như trẻ 사모하라. sơ sinh, 이는 để 이로 nhờ đó 말미암아 anh em 너희로 được lớn 구원에 lên 이르도록 trong sự cứu 자라게 rỗi. 하려 함이라. 순전하고 신령한 젖을 사모하라. Hãy khao khát sữa thiêng liêng thuần khiết. 영어로 보면은 이게 말씀의 젖이죠. 말씀의 젖. Và ở trong Kinh Thánh tiếng Anh thì có nói rõ đó chính là Sữa của lời Chúa. 말씀은요 우리의 양식입니다. lời của Chúa chính là lương thực của chúng ta. 평생에 자기 옆에 두고 읽어서 Bản ấy phải đặt bên vua và vua phải đọc suốt đời. 평생을 읽으라고 했거든요 하나님. Chúa đã nói rằng Đức Chúa Trời đã nói rằng là phải đọc cả đời ạ. 네. 말씀을 잘 들어야 돼요. Mình phải lắng nghe lời của Chúa tốt ạ. 그래야 성장할 수 있습니다. Phải thế thì mình mới có thể trưởng thành được ạ. 자 여기 아이가 젖을 먹고 있어요. Ở đây có em nhỏ thì đang uống sữa. 아이가 젖 먹는 모습 보셨어요? Mọi người đã từng nhìn thấy hình ảnh mà trẻ nhỏ bú sữa mẹ chưa ạ? 이 땀을 흘립니다. 땀을. Bú đến mức độ mà đổ mồ hôi ạ. 땀을요 뻘뻘 흘리는 거예요. Mồ hôi ạ đổ ra đầm đìa luôn ạ. 얼마나 젖을 사모하고 Khao khát sữa mẹ biết bao ạ. 얼마나 열심히 먹는지. Mà ăn chăm chỉ đến như vậy ạ. 이런 아이들은요 무럭무럭 성장하게 되죠. Và những em nhỏ như thế này thì sẽ lớn lên như thổi đúng không ạ? 이 어미새가요 Con chim mẹ à? 이 음식 그 먹이를 물어보지 않습니까? Chẳng phải là con chim mẹ thì nó sẽ kiếm mồi và bón mồi cho con à? 가장 입을 크게 벌린 새끼에게 넣어줘요. Con mẹ nó sẽ mớm vào cho miệng của con nào mở to nhất ạ? 이거 보세요. Mọi người xem. 잘 먹잖아요. Ăn rất giỏi đúng không ạ? 그러니까 성장하는 거예요. Bởi vậy nên là mới lớn ạ. 자, 우리의 양식은 말씀입니다. 말씀. Lương thực của chúng ta là lời của Chúa ạ. 그래서 이런 주일 말씀과 수요 말씀은 Bởi vậy nên bài giảng ngày Chủ nhật với ngày thứ tư ạ, 우리가 꼭 나와야 돼요. chúng ta nhất định phải đến ạ. 일주일에 한 번, 주일만 나와서는 Một tuần mình chỉ đến mỗi ngày Chủ nhật thôi ạ. 우리 마음을 지킬 수가 없어요. Thì bởi điều đó không có thể gìn giữ được tấm lòng của mình đâu 이 ạ. 세상에 유혹이 얼마나 많습니까? Ở trên đời này có biết bao nhiêu cám dỗ ạ. 주변 사람들이랑 이야기하면은 네. 내 마음에 세상이 많이 들어옵니다. Nếu như mà mình nói chuyện với những người thế gian ạ, những người xung quanh thì những cái tấm lòng về thế gian nó sẽ vào trong tấm lòng của mình nhiều ạ. 얼마나 죄가 많고 유혹이 많아요, 이 세상에. Ở trên thế gian này có biết bao nhiêu cám dỗ và tội lỗi đây ạ. 말씀으로 우리 마음을 씻을 수가 있습니다. Lời của Chúa có thể tẩy rửa tấm lòng của chúng ta. 말씀으로 깨끗하게 한다고 했습니다. Bởi vì Chúa đã nói là chúng ta được thanh tẩy bằng lời của Chúa ạ. 그래서 듣는 걸 잘 하셔야 돼요. Bởi thế nên là mình cần phải lắng nghe tốt ạ. 이 설교는요, 목사님이 씹어서 넣어주는 겁니다. Bài giảng ạ, nó giống như cái việc là mục sư đã nhai sẵn lời của Chúa và truyền tải cho mình ạ. 죄송합니다. Dạ, thầy xin lỗi ạ, dùng cái biểu hiện này. 그런 거예요. Nhưng mà nó là như vậy ạ. 목사님이 묵상을 해서 Mục sư sẽ phải suy ngẫm lời của Chúa này ạ. 준비된 말씀을 Sau đó dùng lời của Chúa đã được chuẩn bị sẵn, 쉽게 rồi nói giải nghĩa một cách dễ hiểu, truyền tải cho mọi người. 전해주는 게 말씀이야. Truyền tải cho mọi người ạ. 그런데 그것만 있으면 안 됩니다. Tuy nhiên nếu như mà chỉ có mỗi vậy thì không được ạ. 개인적으로 말씀 생활이 있어야 돼요. Về mặt cá nhân, mỗi anh chị em cũng phải có cái đời sống lời của Chúa nữa ạ. 규칙적으로 말씀을 읽어야 됩니다. Mình cần phải đọc lời của Chúa một cách đều đặn và có quy tắc ạ. 그리고 많이 읽는 것만 중요한 게 아니에요. Quan trọng ở đây không phải là chỉ đọc nhiều là quan trọng đâu ạ. 한 말씀이라도 Mà chỉ cần một lời của Chúa thôi ạ. 마음에 새겨진 말씀이 있어야 됩니다. Mình phải có lời của Chúa khắc ghi vào trong tấm lòng của mình ạ. 말씀을 새기려면 어떻게 돼요? Để lời của Chúa có thể khắc ghi vào trong tấm lòng của mình thì cần phải như thế nào ạ? 노력이 필요합니다. Mình cũng cần phải có sự nỗ lực ạ. 말씀을 붙잡고요. 생각하고 깊게 생각하는 그런 시간 필요해요. Mình cần phải có cái thời gian ạ, nắm lấy lời của Chúa, suy ngẫm thật sâu sắc về cái lời đó ạ.
그래서 청년들은 묵상하는 시간이 있잖아요. Bởi vậy 아침에. nên chẳng phải là thanh niên ạ, mỗi buổi sáng thì đều có cái thời gian là suy ngẫm hay sao ạ? 그게 정말 좋은 거예요. Cái điều đó rất là tốt ạ. 말씀 한 구절을 생각하고 또 생각하고 Mình suy nghĩ đi, suy nghĩ lại cùng một lời của Chúa đó ạ. 그 말씀에 어떤 의미가 있는지 Và suy nghĩ xem ở trong lời của Chúa này có ẩn chứa cái ý nghĩa gì ạ? 또 나와 관련된 것은 무엇이 있는지 찾아내는 거예요. Và tìm kiếm xem cái điều liên quan đối với mình thông qua lời của Chúa này là gì. 그래서 말씀을 암송하기도 하고 Và vậy nên là cũng có lúc là mình học thuộc lòng Kinh Thánh ạ. 또 깨달은 말씀을 서로 나누기도 하고 Và cũng có lúc là chia sẻ cái lời mà mình đã nhận biết, cái điều mà mình đã nhận biết được từ lời của Chúa ạ. 말씀을 중심으로 교제하는 게 참 잘하시는 거예요. Cái việc mà mình thông công với trọng tâm là lời của Chúa đó là điều rất tốt ạ. 말씀은요 하나님 그 자체입니다. Lời của Chúa chính là Đức Chúa Trời ạ. 말씀과 동행하는 것은 하나님과 동행하는 거예요. Cái việc đồng hành với lời của Chúa chính là việc đồng hành với Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 자신을 말씀으로 나타내 주셨어요. Đức Chúa Trời đã bày tỏ Đức Chúa Trời bằng lời của Ngài ạ. 하나님 대신 우리에게 말씀을 주신 겁니다. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta lời của Chúa thay thế đại diện cho Chúa ạ. 그래서 이 말씀 생활을 잘 해야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải có đời sống lời của Chúa tốt ạ. 그럼 우리가 하나님의 뜻을 깨달을 수 있습니다. Như vậy thì chúng ta mới có thể nhận biết được ý muốn của Đức Chúa Trời 이 ạ. 말씀 안에는 하나님의 위로가 들어 있습니다. Trong lời của Đức Chúa Trời này có sự an ủi cho chúng ta. 내가 무엇을 행해야 되는지도 말씀을 통해서 발견할 수 Và 있습니다. chúng ta cũng có thể phát hiện được việc mình có thể biết được mình phải làm gì thông qua lời của Chúa ạ. 때로는 우리를 책망하는 것도 이 말씀입니다. Đôi lúc những cái mà trách mắng chúng ta cũng là lời của Chúa ạ. 예, 말씀은 빛과 같은 거예요. Lời của Chúa giống như là ánh sáng ạ. 내 길의 등이라고 했습니다. Kinh Thánh đã nói rằng lời của Chúa là ngọn đèn chân con ạ. 내가 어떻게 살아야 되는지를 말씀을 통해서 우리에게 알려주시는 거예요. Chúa cho chúng ta biết chúng ta phải sống như thế nào thông qua lời của Chúa ạ. 그래서 말씀 생활하셔야 됩니다. Bởi vậy nên mình phải có đời sống lời của Chúa ạ. 우리가 영화 보면 재밌잖아요. Khi mà mình xem phim thì mình cảm thấy hay đúng không ạ? 예, 거기는 뭐 즐거움도 있고 감동도 있죠. Trong đó cũng có cái niềm vui và sự cảm động đúng không ạ? 이 성경이 영화와 같아요. Kinh Thánh giống như là một bộ phim vậy ạ. 여기에는요 정말 감동, 하나님의 사랑이 있고 우리를 감동케 하는 것들이 있습니다. Ở trong này có tình yêu thương của Đức Chúa Trời và có những điều làm cho chúng ta thực sự được cảm động ạ. 또 하나님의 놀라운 그런 놀라운 것들이 여기 들어가 있어요. Và ở trong Kinh Thánh cũng có nhiều điều kinh ngạc của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 말씀을 깨달으면 깨달을수록 야 정말 놀랍다, 하나님 놀랍다. Bởi vậy nên khi mà mình càng nhận biết về lời của Chúa, càng nhận biết Kinh Thánh bao nhiêu thì mình sẽ càng thấy được rằng Đức Chúa Trời thật đáng kinh ngạc và công việc của Ngài thật vĩ đại ạ. 그래서 말씀 생활 필요한 겁니다. Bởi vậy nên chúng ta cần phải có đời sống lời của Chúa ạ. 근데 여기 보면은 Nhưng mà ở đây ạ, 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라 돼 있죠? ở đây có nói rằng là được lớn lên trong sự cứu rỗi đúng không ạ? 우리가 배운 것은 구원을 받은 것으로 배웠잖아요, 그죠? Rõ là điều mà mình đã học đó là đã nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 근데 여기 좀 오해할 수 있어서 말씀드립니다. Nhưng mà từ ở đây mình có thể có sự hiểu lầm nên là thầy sẽ chia sẻ điều này ạ. 이 성경의 구원이라는 단어는 네 가지로 쓰여요. Sự cứu rỗi ở trong Kinh Thánh được viết với 4 ý ạ. 하나는 육신이 어떤 문제에서 건짐을 받아도 구원이라는 단어 쓰고요. Đầu tiên đó là khi mà mình được giải cứu khỏi cái vấn đề gì đó của thể xác cũng dùng cái từ sự cứu rỗi, cứu 그리고 vớt ạ. 영혼과 관련된 구원은 세 가지 측면이 있습니다. Và về sự cứu rỗi về mặt phần linh ạ thì có 3 khía cạnh ạ. 그래서 우리가 받은 구원은 영혼 구원이에요. Sự cứu rỗi của chúng ta nhận đầu tiên đó là sự cứu rỗi linh hồn ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 에베소서에 보면 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니. Ở trong sách Ephesos có nói là vì nhờ ân điển bởi đức tin mà anh em được cứu. 구원을 얻었다 이건 과거예요. 과거. Được cứu tức là quá khứ ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그래서 은혜를 받아들임으로 이제 구원을 얻었습니다. 영혼에 대한 구원을 얻었습니다. Bởi ân điển mà mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 신분이 이제 하나님의 자녀로서 신분이 바뀌어 버린 거예요. Và thân phận lúc này của mình được thay đổi là trở thành con cái của Đức Chúa Trời ạ. 그런데 구원을 이루도록 자라게 한다. 이건 무슨 말일까요? Tuy nhiên trong cái câu vừa nãy có nói là nhờ đó anh em được lớn lên trong sự cứu rỗi tức là sao ạ? 빌립보서에 보면요. Ở trong sách Philip ạ. 예.
두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라 이런 말씀도 있어요. Ở trong đó có cái câu nói rằng là hãy lấy lòng sợ sệt run rẩy mà hoàn tất sự cứu rỗi của chính mình. 그래서 이거를 잘못 이해하면 Nếu như mà cái này mình hiểu sai 아, 구원 받았다고 말하면 안 된다. thì mình lại suy nghĩ nhầm rằng là nếu như nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi thì không được. 이렇게 오해하는 분들도 있어요. Cũng có những vị hiểu lầm như vậy đấy ạ. 이 말은요, 여기서 말하는 구원을 이루라는 말은 Cái câu nói hoàn tất sự cứu rỗi ở đây 영혼 구원을 말하는 게 아닙니다. không phải là nói về sự cứu rỗi linh hồn đâu 이거는 예수님을 닮아가는 생활, 구원을 말하는 거예요. mà ở đây đang nói về sự cứu rỗi về đời sống trở nên dần giống với Đức Chúa Giêsu 그래서 구원을 이뤄가는 것은 현재. Bởi vậy nên là ở trong này có nói là hoàn tất sự cứu rỗi, cái này nó là thì hiện tại 구원받는다고 우리 육신의 습성이 한 번에 바뀌는 거 아니죠. Không phải sau khi nhận được sự cứu rỗi ngay lập tức trong một lần những cái thuộc tính của thể xác của chúng ta nó sẽ được thay đổi luôn, đúng không ạ? 이 신분과 상태에 대해서 알아야 돼요. Mà mình 신분과 상태. cần phải biết về trạng thái và thân phận 우리가 지금은 하나님의 자녀가 됐지만은 Mặc dù bây giờ chúng ta đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời 상태는 nhưng mà trạng thái của mình 여전히 좀 부족한 상태에 trạng 있습니다. thái của mình vẫn là ở trong cái trạng thái thiếu sót, đúng 여기 không ạ? 군대에 들어간 사람들이 있어요. Đây có những người mà nhập ngũ 군대에 입대하자마자 군인이 됩니까? Có phải là ngay khi nhập ngũ là đã trở thành một người lính hẳn hoi không ạ? 입대하자마자 신분은 군인이 되죠. Ngay khi nhập ngũ thì thân phận được thay đổi là trở thành quân nhân rồi, đúng không ạ? 근데 상태는 Tuy nhiên cái trạng thái của 영 người này 상태가 안 좋죠. trạng thái thì không có tốt, đúng không ạ? 이거 보세요. Mọi người nhìn xem tư thế sai 좀 뭔가 부족하죠? trông cảm thấy thiếu sót, đúng không ạ? 군인이지만 Mặc dù là quân nhân 군인이 되어 가야 되는 거예요, 이 사람은. nhưng mà những người này cũng phải được huấn luyện dần dần để trở thành ra dáng một quân nhân thực sự 훈련도 받고 cũng phải nhận huấn luyện 교육도 받고 cũng phải được đào tạo 바뀌어 가야 돼요. để mà dần phải thay đổi 그러면 이렇게 rồi sau đó sẽ trở nên như thế này 멋있는 군인이 될 수 있는 겁니다. nhờ cái quá trình đó mà có thể trở thành một người quân nhân ngầu 우리도 구원을 받았지만 mặc dù chúng ta cũng đã nhận được sự cứu rỗi 한 번에 바뀌는 게 아니에요. không phải là ngay một lần chúng ta thay đổi luôn 안 바뀐다니까요. có những cái trạng thái của chúng ta nó chưa được thay đổi 우리가 받은 건 영혼 구원이잖아요. cái sự cứu rỗi mà mình nhận được đầu tiên ở đây đó là sự cứu rỗi về linh hồn 근데 우리의 육체는요 여전히 남아 있습니다. nhưng mà cơ thể thể xác này của chúng ta thì nó vẫn còn y như vậy 육체라는 말은요 cái từ thể xác 두 가지 의미가 있습니다. cái từ thân thể cơ thể có hai ý 이 nghĩa 눈에 보이는 몸이라는 단어가 있고 nó là đầu tiên là có cái từ phần thân thể mà cái mắt mình có thể thấy được 죄를 갖고 있는 이 육체가 있다라는 거예요. và mình còn có cái thể xác là mắc tội, bản tính tội lỗi 우리 안에는요 그 여전히 죄성이 있습니다. trong chúng ta vẫn có cái bản tính tội lỗi 죄를 짓고자 하는 마음이 있어요. vẫn có cái tấm lòng là phạm tội 그래서 유혹이 찾아오면 넘어질 수 있어요. bởi vậy nên khi mà có cám dỗ thì có thể vấp ngã 그리고 처음에 이제 교회 올 때 và đầu tiên lúc đầu khi mà mới đến hội thánh 귀찮거든요. thì cảm thấy cái việc đến hội thánh thì nó phiền phức 원래 그 전에는 교회 안 나왔거든. bởi vì vốn dĩ trước đây thì mình không có đến hội thánh 쉬는 날은 그냥 쉬는 거예요. ngày nghỉ thì cứ nghỉ thôi 근데 구원을 받으니까 교회를 나와야 돼요. nhưng mà khi nhận được sự cứu rỗi thì lại phải đến hội thánh 한편으로는 교회를 가고 싶지만 một phần thì cũng muốn đến hội thánh 한편으로는 귀찮다. nhưng một phần thì cảm thấy phiền ghê 그냥 자고 싶다. mà chỉ muốn ngủ thêm 그런 마음이 있다니까요. có cái tấm lòng như vậy đấy 점점 이제 훈련을 받아야 되는 거예요. tuy nhiên mình cần phải dần được huấn luyện 그래서 교회 나오는 것이 익숙해지면은 khi mà cái việc mà đến hội thánh nó trở nên thân thuộc và quen thuộc với mình rồi 더 이상 어렵지 않습니다. thì lúc này cái việc đến hội thánh không còn là khó nữa 자 여기요 검은 개와 흰 개가 있습니다. ở đây có con chó đen và chó trắng 둘이 싸우면 누가 이겨요? nếu hai con chó này mà đấu với nhau thì con nào sẽ thắng 누가 이길까요? con nào sẽ thắng đây 밥을 많이 먹은 개가 이기는 거예요. con chó nào mà ăn nhiều hơn, ăn khỏe hơn thì sẽ thắng 육체의 소욕은 성령을 거스립니다. vì xác thịt có những dục vọng trái ngược với thánh linh 성령의 소욕은 육체를 거스립니다. và thánh linh có những ước muốn trái ngược với xác thịt. 구원받을 때요 우리 영 안에 하나님의 영이 들어왔습니다. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì linh của Đức Chúa Trời đã đi vào trong linh của chúng ta. 성령이 들어옵니다. Thánh linh đi vào trong chúng ta khi mà chúng ta nhận sự cứu rỗi 내 안에 있었던 원래 죄성과 Vậy thì cái này nó sẽ như thế nào với lại bản tính tội lỗi vốn dĩ có trong chúng ta? 성령이 주신 새로운 성품이 싸웁니다. Cái phẩm hạnh mới
mà Thánh Linh ban cho chúng ta nó sẽ chiến đấu với lại cái bản tính tội lỗi ở trong mình ạ? 구원받기 전에는요. 작은 죄를 지으면 Trước khi nhận sự cứu rỗi ạ, khi mà mình mắc một cái tội nhỏ ạ, 어쩔 수 없다라고 생각을 했습니다. mình có cái suy nghĩ rằng không còn cách nào khác nên mình mới làm vậy. 아, 이 정도 죄는 괜찮겠지. Tầm tội này thì chắc không sao đâu. 근데 이제 구원을 받으면요. Nhưng khi đã nhận được sự cứu rỗi rồi ạ, 양심이 밝아지고 lương tâm của mình được trở nên sáng 이 ạ. 죄에 대한 어떤 저항력이 생깁니다. Và mình bắt đầu hình thành cái khả năng là đối kháng với lại tội lỗi ạ. 그래서 그 두 마음이 싸우는 거예요. Bởi vậy nên hai tấm lòng này nó cứ chiến đấu với nhau ạ. 성령을 쫓아 행하라 이랬잖아요. Kinh Thánh đã nói rằng hãy bước đi theo Thánh Linh đúng không ạ? 우리가 성령을 쫓아 살면 Nếu như chúng ta sống theo Thánh Linh ạ, 육체의 소욕을 제어할 수 있어요. thì mình có thể chế ngự được những dục vọng của xác thịt ạ. 그런데 성령을 따라가지 않고 Tuy nhiên nếu như mà mình không bước đi theo Thánh Linh ạ, 육신을 쫓아 계속 살면요. và mình cứ sống một cái đời sống đuổi theo dục vọng của xác thịt ạ, 육신을 이길 수가 없어요. 육신을 쫓아 살면 육신을 이길 수 없고 넘어진다니까요. thì mình sẽ không có thể chiến thắng được xác thịt và sẽ vấp ngã ạ. 어느 개에게 밥을 많이 주냐? Cho con chó nào ăn nhiều hơn. 우리가 하나님의 말씀을 많이 읽고 모임을 쫓아다니고 하면요. Khi mà chúng ta liên tục đi nhóm và tiếp nhận lời của Đức Chúa Trời, đuổi theo lời của Đức Chúa Trời ạ, 우리가 육신을 이길 수 있는 힘을 갖게 된다니까요. thì chúng ta sẽ có được sức chiến thắng được thể xác ạ. 내 힘으로 육신을 이기는 게 아니에요. Chứ không phải là mình có thể chiến thắng thể xác bằng chính sức của mình đâu ạ. 교제 생활하면 처음에는 Khi mà thực hiện đời sống thông công ạ, thì đầu tiên 좀 번거로울 수 있죠. chúng ta có thể cảm thấy phiền toái ạ. 항상 안 하던 것을 하려면 좀 어렵습니다. Bởi vì để mà chúng ta làm những cái điều mà trước giờ mình không làm thì nó sẽ khó ạ. 그래서 빨리 해야 돼, 빨리. Bởi vậy nên là mình phải nhanh chóng thực hiện cái đời sống như này ạ. 천천히 하면 안 되고요. Chứ không phải là mình cứ để từ từ ạ. 네. 빨리 해야 돼요. Phải nhanh ạ. 또 열심히 해야 돼요. Và phải chăm chỉ nữa ạ. 그러면 금방 적응합니다. Như vậy thì mình sẽ nhanh chóng thích nghi được ạ. 어렵지가 않아요. Và sẽ không thấy khó nữa ạ. 그래서 출산 직후 초유를 꼭 먹여라 그랬는데요. Người ta đã nói là nhất định phải cho trẻ ăn sữa non ngay sau khi sinh ạ. 이 어머니 모유가 참 신기합니다. Sữa mẹ rất là thần kỳ ạ. 아이를 낳으면요, 엄마 몸에서 젖이 돌기 시작합니다. Khi mà người mẹ sinh con thì trong cơ thể của người mẹ sẽ bắt đầu sản sinh ra sữa ạ. 그리고 아이의 그 성장 단계에 따라서 이 모유의 그런 성분이 조금씩 바뀌어요. Và trong thành phần dinh dưỡng ở trong sữa mẹ nó sẽ bắt đầu có sự thay đổi chút một tùy theo cái tốc độ cũng như là thời gian mà trẻ trưởng thành ạ. 네. 그런데 특별히 Nhưng mà đặc biệt ạ, 초유, sữa non ạ, 아이가 태어나고 일주일 정도 안에 나오는 모유가 초유입니다. cái sữa mà sản sinh ra trong khoảng 1 tuần đầu tiên khi mà trẻ nhỏ được sinh ra, đó chính là sữa non ạ. 그걸 꼭 먹여야 된다 이거예요. Và người ta đã nói là sữa non này nhất định cần phải cho trẻ sơ sinh uống ạ. 그래야 아이가 건강해질 수 있는 겁니다. Phải thế thì trẻ nhỏ mới có thể trưởng thành được ạ. 구원받은 이후에 쉬지 말고 Bởi vậy nên ngay sau khi nhận được sự cứu rỗi thì mình đừng có nghỉ luôn ạ. 그 뒤로 신앙생활을 바로 하시면 Mà 좋아요. mình phải thực hiện đời sống đức tin luôn thì sẽ tốt ạ. 그러면 신앙의 기쁨을 빨리 느껴갈 수 있습니다. Như vậy thì mình có thể nhanh chóng cảm nhận được niềm vui về đời sống đức tin ạ. 하나님은 우리에게 필요한 것을 항상 요구하셔요. Đức Chúa Trời luôn 우리에게 필요한 것을 요구하십니다. Đức Chúa Trời luôn yêu cầu những cái điều cần thiết cho chúng ta. 우리에게 좋은 것을 항상 주시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng luôn đem những điều cần thiết, ban những điều cần thiết cho chúng ta. 그래서 이 성경에서 하라고 하는 것을 우리가 하면 돼요. Bởi vậy nên chúng ta chỉ cần làm theo những gì Kinh Thánh nói với chúng ta là hãy làm là được ạ. 자, 그래서 Bởi vậy nên 성령을 쫓아 살아가는 생활이 đời sống đuổi theo Thánh Linh ạ. 구원을 이루는 생활이에요. Đó là đời sống hoàn tất sự cứu rỗi ạ. 그리고 구원을 얻으리라 이런 말씀도 있거든요. Và cũng có câu Kinh Thánh nói rằng là sẽ được cứu ạ. 이건 미래잖아요, 미래. Cái này nó là tương lai đúng không ạ? 이거는요, 예수님이 재림하실 때 우리의 구원이 완성된다는 것을 의미하는 겁니다. Đó, cái từ này đó chính là chỉ về việc sự cứu rỗi của chúng ta sẽ được hoàn tất
khi mà Đức Chúa Giêsu tái lâm ạ. 빌립보서 3장에 보시면은 Ở trong sách Philip đoạn 3 câu 20-21 có nói ạ. 우리의 낮은 몸을 자기 영광의 몸의 형체와 같이 변케 하시리라. Ngài sẽ biến hóa thân thể thấp hèn của chúng ta trở nên giống như thân thể vinh quang của Ngài. 이 사도 바울은요, Sứ đồ Phaolô ạ. 이 육신 변하지 않는 육신 때문에 탄식했습니다. Sứ đồ Phaolô đã than thở vì thể xác không thay đổi của mình ạ. 예, 구원을 받아도요 여전히 이 죄가 올라오는 거예요. Mặc dù là đã nhận được sự cứu rỗi nhưng mà cái bản tính tội lỗi nó vẫn cứ trào dâng lên ạ. 그래서 이 육신을 벗는 날이 있다고 말하고 Bởi 계십니다. vậy nên ông mới nói là sẽ có ngày mà chúng ta có thể thoát bỏ, cởi bỏ khỏi thể xác này ạ. 그게 죽는 날이죠. Và ngày đó chính là ngày chết đúng không ạ? 주님을 만나는 날이죠. Là ngày mà mình gặp lại Chúa ạ. 그때는요 새로운 몸을 입게 돼요. Lúc 신령한 몸, đó mình sẽ được mặc lấy một thân thể thiêng liêng, một thân thể mới ạ. 완전한 몸, Là một thân thể hoàn hảo ạ. 죄성이 없는 몸. Là một thân thể không có bản tính tội lỗi ạ. 그것을 몸의 구원이라고 합니다. Cái sự cứu rỗi này được gọi là sự cứu rỗi thân thể ạ. 그건 주님이 오실 때 이루어지는 구원이에요. Và sự cứu rỗi này là sự cứu rỗi sẽ được hoàn tất khi mà Chúa quay trở lại ạ. 그래서 이 성경에는 여러 가지 의미의 구원을 말하고 있어요. Bởi vậy nên ở trong sách Kinh Thánh có nói về ý nghĩa của nhiều loại sự cứu rỗi ạ. 이걸 다 영혼 구원으로 연결시켜서 해석하면은 Nếu như mà mình liên kết và giải nghĩa mọi cái sự cứu rỗi này với sự cứu rỗi linh hồn ạ, 엉뚱한 말을 하게 돼요. thì nó sẽ trở thành những lời lung tung đấy ạ. 네, 그걸 구분하셔야 됩니다. Mình phải phân biệt rõ ra. 주님이 십자가에서 돌아가실 때 Khi mà Chúa qua đời ở trên thập tự giá ạ, 휘장이 찢어졌습니다. lúc đó bức rèm ở trong đền thờ đã bị xé rách ạ, đã bị rách ra ạ. 제사 지내는 그 성소에 들어가면요, Khi mà đi vào trong nơi thánh là nơi mà dâng tế lễ ạ. 그 안에 하나님을 만나는 곳이 있어요. Ở trong đó có nơi mà có thể gặp được Đức Chúa Trời ạ. 그것을 지성소라고 부르는데 Và nơi đó được gọi là nơi chí thánh ạ. 거기는 아무나 못 들어갑니다. Và không phải là ai cũng có thể đi vào trong nơi chí thánh ạ. 제사장만 들어갈 수 있어요. Chỉ có thầy tế lễ mới có thể đi vào trong nơi chí thánh ạ. 아무나 들어가면 죽어요. Nếu như bất cứ ai mà đi vào trong đó thì sẽ chết ạ. 그리고 죄를 갖고 들어가면 죽습니다. Và nếu như đem theo tội lỗi mà vào trong đó thì cũng chết ạ. 하나님을 못 만난다는 뜻이거든요. Tức là không có thể gặp được Đức Chúa Trời ạ. 그런데 주님이 돌아가실 때 이 휘장이 찢어졌습니다. Tuy nhiên khi mà Đức Chúa Giêsu chết thì bức màn ở trong đền thờ đã bị rách ra. 위에서부터 아래로 찢어졌습니다. Bức màn này đã bị rách ra từ trên xuống dưới ạ. 이 휘장은요 정말 무거운 거예요. Và bức màn này thực sự rất nặng ạ. 이걸요 수백 명이 들어야지만 들 수 있는 무게예요. Bức màn này là một bức màn nặng đến mức phải mấy trăm người cùng khiêng thì mới có thể khiêng được ạ. 이런 천이 아니에요. Không phải cái loại vải giống như này đâu ạ. 이건 찢을 수가 없어요. Cái bức màn ở trong đền thờ là bức màn không thể xé rách ra được ạ. 근데 주님이 돌아가실 때 이 휘장이 찢어졌습니다. Tuy nhiên khi mà Đức Chúa Giêsu chết thì bức màn này đã bị rách ạ. 이 휘장이 의미하는 것은 Bức màn ở đây ý nghĩa về cái gì ạ? 휘장은 곧 저의 육체니라 돼 있죠? Ở trong này ạ đã nói rằng cái màn là thân xác Ngài đúng không ạ? 예수님의 몸이다 이 말이에요. Tức là bức màn chính là chỉ về thân thể của Đức Chúa Giêsu ạ. 휘장이 찢어졌으니까 Bởi vì bức màn đã rách ra 누구든지 안으로 들어갈 수 있어요. nên bây giờ nhờ đó mà bất cứ ai cũng có thể đi vào trong nơi chí thánh ạ. 휘장 가운데로 열어놓으신 새롭고 산 길이요. Ở trong này có nói rằng bởi con đường mới và sống mà Ngài đã mở cho chúng ta ngang qua cái màn ạ. 하나님께로 가는 길이 완전히 열린 겁니다. Tức là con đường để đi đến với Đức Chúa Trời đã được mở hoàn toàn ra. 하나님께 들어갈 수 있어요. Mình có thể nhờ đó mà mình có thể đi đến với Đức Chúa Trời ạ. 그러므로 형제들아 우리가 예수의 피를 힘입어 성소에 들어갈 담력을 얻었나니 Vậy thưa anh em, vì chúng ta nhờ huyết Đức Chúa Giêsu được dạn dĩ vào nơi chí thánh, 우리가 그 안에서 그를 믿음으로 말미암아 담대함과 하나님께 당당히 나아감을 얻느니라. trong Ngài và nhờ đức tin nơi Ngài, chúng ta dạn dĩ và tự tin mà đến gần Đức Chúa Trời. 예. 이제 우리는 하나님과 직접 소통할 수 있게 됐습니다. Bây giờ chúng ta có thể trực tiếp giao thiệp với Đức Chúa Trời được ạ. 휘장을 찢으셨거든요. Bởi vì bức màn đã bị rách ạ. 우리가 하나님께 기도할 수 있다라는 건 굉장한 큰 특권이에요. Cái việc mà chúng ta có thể cầu nguyện được với Đức Chúa Trời đó là một đặc ơn rất lớn ạ. 구원받지 못한 사람은요. Người mà chưa nhận được sự cứu rỗi ạ, 기도해도 하나님 안 들으십니다. dù có cầu nguyện thì Đức Chúa Trời cũng không lắng nghe đâu ạ. 하나님 뭐라고 말씀하시냐면 Đức Chúa Trời đã nói gì ạ? 여호와의 손이 짧아 구원치 못하심도 아니오 귀가 둔하여 듣지 못하심도 아니라 오직 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 내었고 그 죄가 그 얼굴을 가리워서 너희를 듣지 않으시게 하미니. Này tay Đức Giê-hô-va chẳng phải ngắn
mà không cứu được, tai Ngài cũng chẳng phải nặng mà không nghe được đâu. Nhưng chính vì sự già nã của các ngươi đã phân cách các ngươi với Đức Chúa Trời mình, và tội lỗi các ngươi đã che khuất Ngài khỏi các ngươi, đến nỗi Ngài không nghe các ngươi nữa. 하나님과 나 사이에 죄가 있기 때문에 Vì giữa chúng ta và Đức Chúa Trời có tội lỗi 이 죄를 해결하기 전에는요, 하나님이 기도 안 들으시는 겁니다. nên là Đức Chúa Trời không lắng nghe lời cầu nguyện của mình cho đến trước khi mà mình giải quyết cái vấn đề tội lỗi này đã. 구원받게 해달라는 기도 들으시죠. Chúa thì chỉ lắng nghe cái lời cầu nguyện của người chưa nhận được sự cứu rỗi, đó là xin cho mình nhận được 근데 sự cứu rỗi 그 외에는 Nhưng mà ngoài cái lời cầu nguyện này ra 기도 안 들으시는 거예요. thì Ngài không lắng nghe lời của lời cầu nguyện của người chưa nhận sự cứu rỗi 네, 구원을 받지 않고는요, 하나님과 상관이 없거든요. Tại vì người mà chưa nhận được sự cứu rỗi thì không có liên quan gì với Đức Chúa Trời 이해되십니까? Mọi người hiểu không 우리는 Chúng ta 하나님과 기도할 수 있습니다. Chúng ta là những người bây giờ có thể cầu nguyện với Đức Chúa Trời 구원받은 사람은요, 하나님이 기도를 들으셔요. Đức Chúa Trời lắng nghe lời cầu nguyện của người đã nhận được sự cứu rỗi 이게 엄청난 특권이에요. Đây là một đặc quyền rất lớn đấy 여러분 높은 사람들과 대화할 수 있는 것은 특권이잖아요. Cái việc mà mọi người có thể nói chuyện với cái người có chức rất cao thì đó là một cái đặc quyền lớn đúng không ạ? 대통령과 전화할 수 있다. Ví dụ như mình có thể gọi điện thoại cho tổng thống 내가 전화하면 대통령이 받는다. Mình mà gọi điện là tổng thống sẽ bắt máy luôn. 그럼 그 사람은 대단한 거잖아요. Vậy thì người đó là một người rất là tuyệt vời đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 하나님은 세상에서 가장 높으신 분입니다. Đức Chúa Trời là đứng cao nhất trên đời này 하나님은요, 모든 사람을 다 만나시기 때문에 엄청 바쁘셔요. Vì Đức Chúa Trời gặp tất cả mọi người ở trên thế gian này nên Ngài rất bận 네, 그런데 우리가 기도하면 들으셔요. Tuy nhiên nếu như chúng ta cầu nguyện thì Đức Chúa Trời lại lắng nghe 하나님 들으시는 거예요. Đức Chúa Trời lắng nghe đấy 우리가 기도할 수 있는 특권을 받았습니다. Chúng ta đã có được cái đặc quyền là cầu nguyện 하나님 응답해 주셔요. Và Đức Chúa Trời thì ứng đáp 그런데 기도 안 하죠. Nhưng mà mình lại không cầu nguyện 왜 그러죠? Tại vì sao lại vậy 모르는 거예요. Vì không biết 얼마나 큰 특권을 받았는지 모르는 거예요. Vì mình không biết là mình đã nhận được cái đặc quyền lớn như thế nào 세상 사람들은요, 아무리 많이 기도해도 하나님 안 Những 들으신다니까요. người thế gian dù cầu nguyện đến mấy dù cầu nguyện nhiều như thế nào đi nữa thì Đức Chúa Trời cũng không lắng nghe 기도하고 싶어도 못 해요. Dù có muốn cầu nguyện cũng không được 우리는 Nhưng mà chúng ta thì sao 기도하면 하나님 들으십니다. Chúng ta lắng nghe, chúng ta cầu nguyện thì Đức Chúa Trời lắng nghe 귀를 기울여 들으신다고 그랬어요. Chúa đã nói rằng Ngài chú tâm lắng nghe 네. Ngài nghiêng tai lắng nghe 자녀들이 부모님께 자주 전화드리면 부모님 좋아하시잖아요. Con cái mà hay gọi điện cho ba mẹ thì ba mẹ thích đúng không 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao 몇 달 동안 전화 안 하고 그러면 안 됩니다. Nếu như mà suốt mấy tháng không gọi điện cho ba mẹ thì không được 그렇죠? Đúng không 하나님도 마찬가지예요. Đức Chúa Trời cũng như vậy 하나님 우리가 기도하면 Nếu như chúng ta cầu nguyện 하나님 기뻐하십니다. thì Đức Chúa Trời sẽ vui lòng 하나님 우리를 축복해 주기 위해서 để Đức Chúa Trời chúc phước cho chúng ta 많은 것을 준비하시는 분이에요. mà Ngài đã chuẩn bị rất nhiều điều 하나님은 부자시거든요. Đức Chúa Trời là giàu có 모든 복의 원천이 하나님으로부터 나옵니다. Mọi cội nguồn của phước đều đến từ Đức Chúa Trời 좋은 것이 위로부터 나온다고 돼 있어요. Kinh Thánh đã nói là mọi ơn lành tốt đẹp đều đến từ thiên thượng, 빛들의 아버지께로부터 나온다고 했습니다. được ban xuống từ Cha của sự sáng. 너희가 얻지 못함은 구하지 아니하며 이렇게 Ở trong 말씀하셨습니다. sách Kinh Thánh thì có nói rằng anh em không nhận được vì anh em không cầu xin 기도 안 하는 거예요. Tức là không cầu nguyện 그러니까 얻지 못합니다. Vì thế nên mới không có được 기도해야 돼요. Mình phải cầu nguyện 많이 기도해야 됩니다. Phải cầu nguyện nhiều 그 기도 생활을 해야 돼요. Mình phải có cái đời sống cầu nguyện 그래서 교제 생활, 말씀 생활, 기도 생활을 우리가 하는 거예요. Bởi vậy nên chúng ta phải có cái đời sống lời của Chúa, đời sống thông công và đời sống cầu nguyện 그래야 열매 맺어 자라는 삶이 됩니다. Phải thế thì mình mới có được một cái đời sống kết quả và phát triển 네, 그렇죠? Đúng không 그리고 Bà 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. Dù chưa thấy Ngài, anh em vẫn yêu mến Ngài 이제도 보지 못하나 믿고 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니 믿음의 결국 곧 영혼의 구원을 받음이라.
Dù chưa gặp Ngài, anh em vẫn tin Ngài và hân hoan trong niềm vui rạng ngời khôn tả vì anh em đã nhận được thành quả của đức tin là sự cứu rỗi linh hồn mình. 구원받은 사람의 특징이에요. Đây là đặc trưng của người đã nhận được sự cứu rỗi à? 하나님을 사랑하게 됩니다. Đó là yêu thương Đức Chúa Trời à? 예수님이 나를 사랑하셨기 때문에 Vì Đức Chúa Giêsu đã yêu thương mình trước à? 이제 나도 Nên là bây giờ mình 예수님 사랑하는 마음이 생겨요. cũng có tấm lòng yêu thương Đức Chúa Giêsu à? 신앙생활을 하면 할수록 Khi mà mình càng thực hiện đời sống đức tin nhiều bao nhiêu à? 주님의 사랑을 더 알게 됩니다. Thì mình sẽ càng biết về tình yêu thương của Chúa à? 나 같은 사람을 사랑하신 놀라운 사랑. Là một tình yêu thương đáng kinh ngạc, đã yêu thương một người như mình à? 그러니까 주님의 은혜를 보답하고 싶은 마음이 드는 Bởi 거예요. vậy nên là mình mới có cái tấm lòng là muốn báo đáp ân điển của Chúa. 네. 주님을 사랑하는 그런 마음이 있어요. Mình có cái tấm lòng là yêu thương Chúa à? 선물이 중요합니까? 선물 준 사람이 중요합니까? Món quà là quan trọng hay cái người mà tặng quà cho mình mới là quan trọng à? 선물, Quà, 선물이요? quà. 선물을 준 사람이 중요한 거예요. Quan trọng là người tặng quà, 응? 그렇지 않습니까? đúng không ạ? 어린 아이들은 선물에 관심이 많죠. Trẻ nhỏ thì quan tâm nhiều đến quà thôi ạ. 그리고 선물 준 사람 잊어버려요. Và quên luôn cái người tặng quà mình ạ. 근데 성장이 되면 될수록 Khi mà càng trưởng thành và lớn lên rồi ạ, 선물 준 사람에 대한 감사함을 갖게 되죠. thì mình có cái lòng cảm ơn, biết ơn đến cái người mà tặng quà cho mình, đúng không ạ? 주님 우리에게 선물을 주셨잖아요. Chẳng phải Chúa đã ban tặng món quà cho chúng ta hay sao ạ? 영원한 속죄, 그 선물입니다. Món quà đó chính là sự tha tội đời đời ạ. 뿐만 아니라 은혜 위에 은혜를 계속 더해 주시죠. Không phải chỉ như vậy không ạ, mà Chúa đã ban cho chúng ta ân điển càng thêm ân điển, đúng không ạ? 은혜 받은 사람에게 Với những người 계속적으로 은혜를 주신다 이 말이에요. Chúa ý tức là Chúa liên tục ban ân điển cho người đã được nhận ân điển à? 그 선물을 주신 분이 하나님이십니다. Và đấng mà đã ban món quà đó cho chúng ta chính là Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 중요하죠. Quan trọng là Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 하나님을 사랑하는 생활이 신앙생활이에요. Đời sống yêu thương Đức Chúa Trời đó chính là đời sống đức tin ạ. 그래서 우리가 전도하는 거 힘들죠. Khi mà chúng ta truyền giảng thì mệt, đúng không ạ? Khó khăn ạ. Tuy 그러나 nhiên ạ, 절대 포기할 수 없습니다. tuyệt đối chúng ta không thể từ bỏ việc này được ạ. 우리 가족들을 전도해야 돼. Mình cũng phải truyền giảng cho gia đình của mình ạ. 또 우리가 아니면 그 가족들에게 복음을 전해줄 사람 누가 있겠습니까? Nếu như không phải là chúng ta thì ai sẽ là người truyền giao tin lành này cho gia đình của mình đây ạ? 우리가 아니면 주변 사람들에게 이 구원을 전할 사람 누가 있겠어요? Nếu như không phải là chúng ta thì ai sẽ truyền giao tin lành này cho những người xung quanh của chúng ta đây ạ? 그래서 이 말씀, 기도, 교제, 전도 이 생활이 Bởi vậy nên đời sống lời của Chúa, đời sống thông công, đời sống cầu nguyện và truyền giảng, 신앙생활이에요. đó chính là đời sống đức tin đấy ạ. 자, 이 전도에 관한 영상 하나만 보고 Chúng ta 마치겠습니다. sẽ cùng xem một video liên quan đến việc truyền giảng và kết thúc ạ. 이거 보시죠. Chúng ta cùng xem ạ. Chúng tôi là bố mẹ của 2 đứa trẻ và chúng tôi cũng có khả năng kinh tế. Thiết nghĩ sẽ luôn là những ngày hạnh phúc. Nhưng tôi không thể ngờ được việc đưa các con đi học và dõi theo các con lần này lại là lần cuối. Trước cái chết của các con, chúng tôi có rất nhiều suy nghĩ. Bởi cái chết đột ngột không thể đoán được của các con, mà mỗi đêm tôi đi lòng vòng tìm con trong giấc mơ. Tôi chạy theo những người đi trước. Tôi thấy đứa trẻ đang bước trên mặt nước, đứa trẻ đang bay lên trời. À, tôi đã đến nơi thiên đàng vô cùng đẹp đẽ.
tôi tìm các con. Tìm hoài cũng không thấy các con. Bởi lòng nghi ngờ nên tôi cũng quyết định thử đi xuống địa ngục. Bởi quá sốt ruột mà trên đường đi tôi đã tự động cầu nguyện. Đến gần cửa địa ngục, sóng to gió lớn dữ dội ập đến. Nơi tôi đến chính là địa ngục. Nơi mà dù có cố chết thì cũng chỉ là nỗi đau đớn tiếp diễn mãi mãi. Cổ bị chuột rút rồi. Điều này quá khủng khiếp. Quả 3 phút tuyệt đối không được nhận. Hóa ra là ở đây. Này, dẫm vào đâu vậy? Xin lỗi. Con à, đến rồi à? Bố, Con à, bố. cuối cùng cũng đã đến. Không, Mau vào đi. không phải bố tôi. Dù không được nhưng tôi quay lại, thấy con ngay trước mắt tôi. Trong lúc tôi đang chạy đến với con thì tôi cứ bị rơi xuống rồi tỉnh dậy. Vì giấc mơ đêm đó mà tôi cảm thấy đau buồn. Hơn cả sự thật rằng các con tôi đã chết. Tôi biết xung quanh chúng tôi vẫn còn rất nhiều người không tin Đức Chúa Trời và đang sống theo thế gian. Chúng ta phải đón nhận họ như là tín hữu tương lai và dẫn dắt họ đến trước mặt Đức Chúa Trời thông qua sự cầu nguyện và phục vụ. Việc gia đình, họ hàng, láng giềng là những người quý hơn bản thân tôi đang ở dưới địa ngục, là việc mà bản thân tôi không thể chịu đựng được. Điều mà tôi chân thành nhờ cậy mọi người là nếu mọi người không rao truyền tin lành cho họ, những người yêu quý của mọi người, thì chắc chắn mọi người sẽ hối hận vô cùng, giống như tôi bây giờ. Bây giờ có thể là lần cuối cùng. Đừng bỏ lỡ cơ hội Đức Chúa Trời ban cho. 오직 하나님의 옳게 여기심을 입어 복음 전할 부탁을 받았으니. Ở đây có nói rằng là trái lại chúng tôi được Đức Chúa Trời thử nghiệm và ủy thác tin lành. 주님이 우리에게 맡기신 일은 복음 전하는 겁니다. Công việc mà Chúa đã giao phó cho chúng ta ở đây đó chính là truyền giao tin lành ạ. 주님이 부탁하셨습니다. Chúa đã nhờ chúng ta. 그리고 이것은 사람을 기쁘게 하는 것이 아니고 하나님을 기쁘시게 하려 하는 것입니다. Và điều này không phải là để làm vừa lòng loài người, nhưng để làm vừa lòng Đức Chúa Trời ạ. 우리가 전도할 때 하나님 기뻐하셔요. Khi mà chúng ta truyền giảng thì Đức Chúa Trời vui lòng ạ. 사랑하는 사람을 기쁘게 하는 것. Cái việc mà làm cho người mình yêu thương, người mà yêu thương mình vui lòng ạ. 그 중요한 일이잖아요. Đó là việc quan trọng đúng không ạ? 우리가 주님을 사랑하기 때문에 Vì chúng ta yêu thương Chúa ạ. 우리가 전도하는 삶을 사는 겁니다. Nên là chúng ta sống cái đời sống truyền giảng ạ. 그러니까 반드시 전도는요, 주님을 사랑하는 마음이 있어야지만 할 수 있어요. Việc truyền giảng là việc chỉ có thể làm khi mà mình thực sự có tấm lòng yêu thương Chúa ạ.
그 받은 은혜가 큰 사람이 전도하는 거예요. Người mà đã nhận được ân điển lớn lao thì truyền giảng ạ. 은혜 받은 사람 그거 갚기 원하거든요. Người mà đã nhận được ân điển ạ thì mong muốn có cái tấm lòng là mong muốn báo đáp ạ. 네, 그래서 우리가 구원받은 이후에 Sau khi mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 해야 되는 일이 무엇인지 오늘 살펴봤습니다. chúng ta đã cùng xem xét thông qua bài giảng ngày hôm nay, đó là sau khi nhận được sự cứu rỗi chúng ta phải sống và làm những điều gì ạ? 네, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 성경을 통해서 우리가 구원을 받고 또 성경을 통해서 우리 신앙생활 어떻게 해야 할지 알려주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì cho chúng con biết thông qua lời của Chúa mà có thể nhận được sự cứu rỗi, và thông qua Kinh Thánh cũng cho chúng con biết chúng con phải sống như thế nào. 새롭게 구원받은 여러 형제자매님들 계십니다. Ở đây cũng có những anh chị em mới nhận được sự cứu rỗi. 하나님의 집에 이 교회에 심겨져서 자라고 많은 열매 맺힐 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho những anh chị em đó có thể được gieo vào trong nhà của Chúa và có thể có được một đời sống tăng trưởng và kết quả. 모든 일을 주님의 사랑으로 인해서 행할 수 있도록 Và 도와주시옵소서. nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để trong mọi việc chúng con có thể làm bằng tình yêu thương. 저희에게 주님의 사랑을 더욱 알려주시고 Xin Chúa cho chúng con biết thêm về tình yêu thương của Chúa 주님을 사랑하는 마음을 더욱 부어 주시옵소서. và tuôn đổ thêm cho chúng con tấm lòng yêu thương Chúa. 그 사랑을 가지고 주님 말씀을 사모하고 또 복음을 전할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và chúng con có thể đem theo điều này để yêu mến và truyền giao tin lành của Chúa mạnh mẽ hơn nữa. 연말입니다. Bây giờ là cuối năm ạ. 주님 저희의 한 해의 삶을 돌아보고 또 반성하는 시간 갖게 해주시고 Xin Chúa ngài giúp đỡ cho chúng con có thời gian để nhìn nhận lại một năm và kiểm điểm lại bản 또 thân. 내년에 새로운 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sống một đời sống mới trong năm mới. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.